tên tội phạm ngạo mạn sỉ nhục sự cố gắng của cảnh sát trong 10 năm qua. Nhưng chính điều đó càng khiến cho những người thực thi công lý giận dữ hơn, họ quyết tâm đưa hắn ra trước vành móng ngựa để trả giá cho những việc làm vô nhân tính mà hắn đã gây ra. Chàng trai 20 tuổi đã xuất hiện như một vị thần nhờ vào khả năng đặc biệt sau khi chạm tay vào cổ tên tội phạm. Đọc ký ức của hắn ta, anh đã giúp cảnh sát tìm ra chính xác nơi trú ẩn của tên trùm. Với bộ dáng ngầu lòi từ bộ vest đắt tiền và lịch lãm, anh không quên ngại ngần tẩm quất cho tên trùm và đám tay chân những cú đánh với 100% độ sát thương, khiến cho lão ta phải ngoan ngoãn mặc quân triều đình bế về đồn. Dù chỉ còn 2 giờ nữa là vụ án đó hết thời gian hiệu lực, dù là anh hùng quốc dân, nhưng anh ấy rất giản dị, tự là quần áo và khéo miệng được lòng các bậc phụ huynh. Thời gian vào nghề ngắn nhưng anh Jeong Bách đã nhanh chóng có cho mình chiến tích. Với 4 lần bị họp hội đồng kỷ luật, anh đã ra tay đánh 8 nghi phạm. May mắn cho anh là luôn có một cấp trên ưu ái và che chở nên hình phạt luôn chỉ cần nghỉ việc không lương 2 tháng để tận hưởng sự riêng tư mà thôi. Gần đây có rất nhiều vụ án mạng xảy ra, nạn nhân là nữ, thi thể của họ được phát hiện với sự trùng hợp, đặc biệt là chân còn lưu lại nhiều vết thương và tay thi thể đều được hung thủ đặt trên ngực trái nhằm thực hiện nghi thức triệu hồi nào đó. Cô gái tóc ngắn sau khi xuống xe buýt thì can đảm một mình đi trên con đường vắng, vừa đi vừa nói chuyện vui vẻ cùng mẹ của mình để giết thời gian. Bỗng nhiên cô nghe thấy tiếng hét của ai đó, khiến cho cô có chút sợ hãi, bước chân cũng trùng lại, đắn đo nửa muốn tiến lên nửa muốn dừng lại. Sự xuất hiện đột ngột, tiếng kêu cứu hoảng loạn của một cô gái tóc dài khiến cho cô ta quá đỗi khiếp sợ. Vơ vội chiếc điện thoại, chưa kịp gọi báo cảnh sát thì gã sát nhân cùng cây rìu sắt đã xuất hiện như thần chết, khiến cô gái suýt thì đăng xuất khỏi trái đất. Cảnh sát Jeong Bách tự nhốt mình trong phòng sám hối. Dù đã là cảnh sát quốc dân nhưng anh ấy cũng là một chàng trai mít ướt và ham chơi. Một bác gái vội vã chạy tới quỳ sụp dưới chân Jeong Bách cầu xin giúp bà ấy tìm con gái. Con gái bà ấy đã mất tích 10 phút sau khi xuống khỏi xe buýt. Giác quan của người mẹ cho bà ấy biết chắc chắn con gái mình đã gặp nguy hiểm rồi. Tiếng khóc than của người mẹ khiến cho mọi người trong căn phòng đều đau lòng và khó xử vô cùng. Anh ấy muốn giúp bác gái nhưng lực bất tòng tâm bởi bản thân đang bị kỷ luật, nếu tự ý hành động nhất định sẽ bị sa thải khỏi ngành. Jeong Bách đã tự mình hành động điều tra dù chưa có sự cho phép của cấp trên. Để tránh làm liên lụy tới đồng nghiệp nên anh bắt cậu ta ngồi trong xe. Anh ấy có cuộc gặp gỡ gượng gạo cùng thanh tra Lim sau cuộc tiểu phẫu trồng răng thành công. Hai người bắt đầu lao vào tác động vật lý lên nhau. Nhân cơ hội đó, Jeong Bách đã tìm hiểu được rất nhiều thông tin, diễn biến của vụ án. Anh bắt đầu lên đường tới bệnh viện để tìm gặp nạn nhân thứ 3 may mắn vẫn còn sống sót. Cô gái tóc ngắn tỉnh dậy thì phát hiện bản thân mình bị nhốt trong một gian phòng tối thì sợ hãi đến phát khóc. Gã sát nhân mang tới cho cô một ít đồ ăn, hắn đáp lại những lời van xin của cô gái bằng hành động túm tóc tàn nhẫn. Hắn ta bật một đoạn âm thanh tẩy não muốn giày vò cô gái đến chết trong tuyệt vọng. Khi Jeong Bách còn đang rối não vì nghĩ cách đột nhập vào phòng bệnh của nạn nhân số 3 thì xui xẻo gặp phải ông đồng nghiệp béo và sếp cũ. Nạn nhân số 3 may mắn sống sót nhưng tình hình sức khỏe rất tệ, luôn trong tình trạng hôn mê sâu. Vì vậy nên khi Jeong Bách kiểm tra ký ức lần đầu không thu hoạch được gì. Lần thứ 2 thu được một vài ký ức vụn vặt, dự đoán có thể có thêm nạn nhân khác nữa. Lần thứ 3 với nhiều ký ức kinh khủng khiến cho anh ấy vì dùng sức quá độ mà ngất xỉu đi. Nữ cảnh sát trưởng sau khi theo dõi camera giám sát ở trạm xe buýt đã tìm được manh mối là 2 chiếc điện thoại khác nhau. Jeong Bách bị những ký ức đáng sợ trong quá khứ dọa khiến cho bừng tỉnh dậy. Cảnh sát dựa theo định vị của chiếc điện thoại thứ 2 của nạn nhân mà tiến hành vây bắt hung thủ. Nhờ vào những ký ức đã scan được từ nạn nhân thứ 3, Jeong Bách đưa ra nhiều manh mối có ích cho phía cảnh sát. Khi vội vã rời khỏi bệnh viện, tại hành lang anh ấy va phải một người mặc áo đen khả nghi, họ nhanh chóng lao vào rượt đuổi tên sát nhân. Sau đó lại để mất dấu hắn giữa con phố tấp nập người qua lại. Jeong Bách đưa quyết định mạo hiểm là scan ký ức của tất cả mọi người trên đường, bỏ mặc lời can ngăn của đồng đội. Anh ấy nhanh chóng phát hiện ra hướng đi của tên đó và gấp rút đuổi theo. May mắn nhờ có sự giúp đỡ của ông cảnh sát béo và người đồng nghiệp. Bây giờ anh ấy mới kiểm tra lại ký ức thì phát hiện ra đã bắt lầm người. Phần thưởng cho sự nhầm lẫn đó là được gã ta hát tặng một bài chửi miễn phí. Jeong Bách không kìm chế được lửa giận mà lao tới túm cổ gã ta tiếp tục điều tra ký ức. Cảnh sát gấp rút truy lùng tên tội phạm. Nạn nhân số 4 bị bắt cóc, đang phải đấu tranh tâm lý bởi quá trình tẩy não bằng âm thanh của tên sát nhân. Những người bị bắt cóc bắt đầu giao tiếp truyền kinh nghiệm cho nhau. Cuộc trò chuyện ngắn ngủi bị gián đoạn bởi sự xuất hiện trở lại của tên sát nhân. Cảnh sát với trang bị hiện đại tiến hành bao vây một ngôi nhà gỗ nơi vắng vẻ. Mọi người đều hồi hộp cùng nhau theo dõi diễn biến qua màn hình giám sát. Ném bom khói vào thì cảnh sát tập kích vào bên trong, cũng là khi màn hình giám sát bị mất liên lạc. Bên trong là một đám học sinh cấp 2, chúng nhặt được chiếc điện thoại và vô tình dẫn dụ cảnh sát tới đó. Jeong Bách có cuộc gặp gỡ với quản lý búa tại quán cà phê. Qua mảnh ký ức vụn vặt của nạn nhân số 3, anh ấy phát hiện ra cô ấy đã từng bị cưỡng hiếp, tống tiền bởi gã này. Gã ta tỏ ra rất ngạo mạn và liên tục thách thức, đe dọa Jeong Bách bằng ngôn từ. Tên sát nhân một tay cầm búa sắt, một tay nghe điện thoại. Jeong Bách hạ đo ván gã quản lý búa bằng một cú đá tầm cao. Vì lượng cân nặng tỷ lệ nghịch với trí tuệ cho nên lão quản lý búa vẫn ngây thơ đấu võ mồm cùng Jeong Bách. Kết quả đã bị anh ấy hạ đo ván nhanh chóng chỉ bằng một cú đá. Cả thân hình heo nái phốc phác của lão bị anh ấy khống chế bằng một bàn tay khiến cho cứng đơ không thể nhúc nhích được. Quần chúng hóng dưa xung quanh chỉ biết trầm trồ khen ngợi trước hành động nhanh chóng và dứt khoát của anh ấy. Đợi khi đồng nghiệp của anh chạy tới cũng là khi trận đấu đã được hạ màn rồi. Jeong Bách đã chạy đi tiếp tục sứ mệnh người hùng của mình, để lại tàn cuộc đã gây ra cho đồng nghiệp của mình dọn dẹp.
Gã mặc vest xám chỉ bước vào phòng lấy nồi cơm điện đội để chấp hành đúng luật giao thông thôi mà suýt thì thoát được một kiếp nạn. Chiếc điện thoại phản chủ lại kêu lên không đúng thời điểm khiến cho vị trí của gã bị lộ. Gã ta nhanh trí ném vội tất cả chứng cứ vào lò vi sóng nhằm phi tang tất cả. Sau đó liền hóa thân thành người nhện đu dây phi thân hòng bỏ trốn. Đáng tiếc nhờ sự hợp tác không ăn ý của cảnh sát khiến cho dây thừng bị tuột, khiến cho tên vest xám nhanh chóng phải vào bệnh viện ăn cơm hộp. Đến khi Jeong Bách tới nơi thì chỉ còn lại hiện trường với sợi dây thừng cô đơn mà thôi. Cô gái tóc ngắn bị tên sát nhân bắt cóc và nhốt trong căn phòng tối, xung quanh cô tràn ngập âm thanh tẩy não từ chiếc tivi được gã bật sẵn. Trong quá trình đấu tranh tâm lý cô vẫn không quên để ý ngày tháng, có lẽ vì lo lắng bản thân mình sẽ bỏ lỡ kỳ thi quan trọng sắp tới chăng. Gã quản lý búa bị bó bột quanh cổ vẫn không quên ra rẻ với nữ cảnh sát Han Sun Mi, chỉ ước rằng đạo diễn để cho phép cảnh sát Han dùng đôi bàn tay mềm mại của mình tát cho gã vài cái cho tỉnh ngộ đi, vì gã rất xứng đáng. Gã ta bất chấp việc tính mạng của người khác đang bị đe dọa mà vẫn cố tình che giấu danh tính của tên sát nhân. Cảnh sát Han cũng là người rất thông minh, cô cố gắng dùng nhiều lý lẽ nửa thuyết phục nửa lại đe dọa chọc cho gã ta tức điên. Sau đó thì dứt khoát bỏ đi trước con mắt thán phục của cấp dưới. Gã mặc áo vest xám bị vài lời mỹ nhân kế của cảnh sát Han khiến cho cảm động đến rơi lệ. Cảnh sát Lim đã trở lại và anh ấy còn ăn hại hơn xưa, chỉ với vài thế võ đơn giản anh đã bị Jeong Bách ép quỳ xuống đất lạy cha gọi mẹ rồi. Người hùng Jeong Bách và nữ thanh tra Han Sun Mi có cuộc đối đầu không mấy vui vẻ. Cả hai không má nào chịu thua má nào nên cuối cùng đã xảy ra một cuộc cãi vã to tiếng. Gã mặc áo vest xám đã quyết định hy sinh bản thân mình, chia sẻ ký ức của mình để giải cứu các nạn nhân. Tấm màn của sự thật đang sắp bị vén lên thì có một đám người công tố viên xông tới ngăn cản. Bạch công tử xuất hiện muốn cướp Jeong Bách ra khỏi vòng tay của cảnh sát Han. Mục đích xấu xa của gã nhanh chóng bị cảnh sát Han lật tẩy. Cảnh sát đã chuyển hướng điều tra của mình sang văn phòng công tố viên phía Bắc. Jeong Bách bị đám công tố viên còng tay áp giải trên xe. Cô gái tóc ngắn sau nhiều ngày bị bắt cóc giày vò tâm lý đã dần trở nên sa sút tinh thần, như một đứa trẻ bị bỏ rơi kêu gào gọi mẹ trong vô vọng. Người mẹ đáng thương của cô ấy cũng vậy, luôn lấy nước mắt rửa mặt vì nhớ thương đứa con gái của mình. Jeong Bách giả vờ vấp ngã trên cầu thang, nhân cơ hội đó anh lén trộm chìa khóa và tự mở còng số 8. Sau đó anh bị một đám đông vệ sinh vây quanh ngăn cản không cho tiến tới gần lão già bí ẩn. Nhờ vào khả năng scan ký ức của bản thân mình, anh nhanh chóng tìm được hướng đi của lão ta, đến trước một bước và chặn đứng đầu xe của lão. Trời còn chưa sáng tỏ nhưng người mẹ đáng thương đã chăm chỉ đi phát tờ rơi. Người đàn bà ấy đã quá bất lực rồi nhưng vẫn gắng gượng quyết không từ bỏ những hy vọng nhỏ nhoi mong tìm được đứa con gái thất lạc. Cảnh sát Han đã tìm ra vài điểm khả nghi trên bản đồ vị trí, cảnh sát bắt đầu có thêm nhiều bước điều tra mới. Phía ba người Jeong Bách sau khi an ủi người mẹ đáng thương thì cũng bắt tay vào tìm kiếm tung tích của con heo đỏ. Phía cảnh sát đã bắt tại trận đám học sinh tại căn nhà số 3 và tìm hiểu được thêm rất nhiều thông tin có ích. Đáng tiếc đám bạn trẻ vì nhặt lại chiếc điện thoại mà nạn nhân số 3 cố tình đánh rơi nên đã để mất dấu của tên hung thủ. Cảnh sát Han vì chống lại lệnh của cấp trên nên đã bị sa thải khỏi chức vụ chánh án văn phòng mà cô ấy đã dày công cố gắng mãi leo lên được. Nạn nhân số 3 đã qua đời sau bao sự cố gắng của các bác sĩ và cảnh sát. Đồng thời với sự ra đi của cô ấy kéo theo vụ án kẻ sát nhân búa ra ngoài sự kiểm soát của cơ quan chức năng. Kẻ sát nhân đưa ra bài kiểm tra cho các cô gái tóc ngắn xuất sắc đạt 90 điểm. Còn cô gái tóc dài thì kém may mắn hơn với bài thi chỉ vỏn vẹn 75 điểm nên chờ đợi cô ở phía trước là chỉ còn lại là cái chết mà thôi. Gã sát nhân chu đáo tắm rửa cho cô sạch sẽ trước khi đưa lên giàn hiến tế cúng cho đấng tối cao của gã. Cô gái tóc ngắn sau nhiều ngày bị tẩy não đã chọn cách tự đăng xuất khỏi trái đất nhưng bất thành. Nhưng chính điều đó lại mở ra một con đường tẩu thoát cho cô ấy. Các cụ nói cấm có sai không sợ tên sát nhân mạnh như hổ, chỉ sợ đồng đội tóc dài ngu như bò mà thôi. Nhờ sự giúp đỡ của cô gái tóc dài khiến cho kế hoạch tẩu thoát của tóc ngắn suýt thì thất bại, tổ tiên phải gánh còng lưng để bảo vệ đứa cháu gái bé bỏng. Jeong Bách đã tìm được đến nơi anh đã nhìn thấy con lợn đỏ trong ký ức của nạn nhân số 3. Khi anh còn mải ngắm nhìn thân hình núng nính của con lợn đỏ mà quên mất mục đích chính thì cô gái tóc ngắn đang gặp nguy hiểm rồi. Sau khi gửi thông tin địa chỉ cho đồng đội xong thì anh cũng nhanh chóng bị đám công tố viên lao tới đánh cho một trận rồi bắt lên xe đưa đi. Cảnh sát Han bị lạc lối, thay vì tìm con lợn đỏ thì một cơ duyên nào đó đã đưa cô ấy đến trang trại bò sữa. Tại đây cô may mắn tìm thấy chiếc xe giống miêu tả lúc trước của đám học sinh, trên nền nhà có vết máu và một lối đi xuống đường hầm được che đậy bởi cỏ khô. Dù đi dép cao gót nhưng điều đó không hề ảnh hưởng đến quá trình rượt đuổi hung thủ của cô. Tên hung thủ ẩn nấp trong bóng tối, thường nhân lúc cô sơ hở mà bất ngờ lao ra hòng cắn trộm. Hắn hung hãn muốn giơ búa hạ gục nữ cảnh sát gan dạ thì bị sự xuất hiện của Jeong Bách cắt ngang. Hóa ra khi ở trên xe anh ấy đã dùng khả năng của mình tìm hiểu thông tin của đám công tố viên, sau đó khích tướng khiến cho bọn chúng trâu bò đánh nhau còn bản thân làm ngư ông đắc lợi, nhân cơ hội đó bỏ trốn. Cuối cùng thì kịp thời xuất hiện đúng lúc tại dưới hầm đánh nhau cùng tên sát nhân giải cứu nữ cảnh sát Han. Tên sát nhân kéo theo thân thể bị thương của mình mà bỏ trốn, sau đó hắn nhốt mình trong căn phòng cầu nguyện mong muốn đấng tối cao sẽ bảo hộ cho hắn. Sau đó thì hắn lựa chọn cái chết bằng cách lao mình xuống hố tự kết liễu bản thân. Lần theo tiếng khóc, cảnh sát Han nhanh chóng tìm thấy căn phòng nhốt cô gái tóc dài. Đáng tiếc cô gái tóc ngắn đã bị giết một cách dã man. Có lẽ tổ tiên cô ấy thấy cô quá đáng yêu nên đã mang theo lên thiên đường để tiện chăm sóc luôn rồi. Jeong Bách rất áy náy vì không thể thực hiện lời hứa với người mẹ đáng thương. Chỉ chậm 1 phút mà cách biệt cả hai thế giới rồi, hai mẹ con họ bây giờ đã thành kẻ đầu bạc tiễn người đầu xanh.
Người mẹ đáng thương gần như phát điên, bà ấy không thể giữ được bình tĩnh và chờ đợi thêm phút giây nào nữa mà muốn gặp mặt con mình ngay lập tức. Tên sát nhân đã sợ tội mà tự sát, nhưng với tội lỗi mà gã đã gây ra với các nạn nhân thì cái chết thật sự là quá nhẹ nhàng rồi. Cảnh sát Han nghi ngờ tên sát nhân còn có đồng phạm, cô ấy đã hạ mình nhờ và cấp trên hãy ra chỉ thị điều tra vụ án một cách thật cẩn thận, để tên sát nhân còn lại nhanh chóng bị đưa ra ngoài ánh sáng chịu sự trừng phạt của pháp luật. Jong Bách bị nhốt tại phòng tạm giam của văn phòng công tố viên. Cảnh sát Han được bổ nhiệm trở lại, cô ấy bắt đầu chỉ đạo đồng nghiệp của mình tìm manh mối về tên sát nhân còn lại. Đáng tiếc manh mối đều nói rõ chỉ có một tên sát nhân mà thôi. Văn phòng công tố viên đã dắt mũi dư luận hướng mọi sự chỉ trích về phía cảnh sát. Họ muốn phía cảnh sát là con chiên chịu tội thay để che đậy đi vụ việc lạm dụng tình dục mà lão đại của họ đã gây ra. Khi mọi chuyện xấu xảy ra, người ta thường tìm nơi để đổi lỗi và trút giận thay vì đồng cảm và thấu hiểu cho nhau. Cảnh sát Han rất dũng cảm nhận lỗi lầm của bản thân mình. Cô ấy muốn dành 72 tiếng còn lại của đội mình để tìm và lôi gã hung thủ thật sự ra vành móng ngựa. Hung thủ được dự đoán là một kẻ có vị thế cao trong xã hội. Cảnh sát tìm thấy một căn nhà nhỏ trong rừng và một ít mẩu thuốc lá còn sót lại. Một fan hâm mộ của Jong Bách đã gửi thư nặc danh tới báo chí và văn phòng công tố viên tố cáo vị bê bối tình dục của giám đốc Im. Dân chúng đã ra đường biểu tình yêu cầu ông Im phải từ chức và trả giá cho tội lỗi của mình. Jong Bách cũng được trả tự do sau khi vụ bê bối đó nổ ra. Dựa vào ADN trên mẩu thuốc lá, pháp y xác nhận đó là của một kẻ sống trong ngôi nhà hẻo lánh trên rừng. Cảnh sát bao vây ngôi nhà đó và nhanh chóng bắt được nghi phạm. Tại phòng thẩm vấn, tên nghi phạm không chịu hợp tác. Cô gái duy nhất sống sót đã chia sẻ ký ức cho Jong Bách, cô ấy muốn góp phần giúp nhanh chóng tìm ra sự thật. Thông qua giọng nói của nghi phạm, Jong Bách phát hiện ra sự khác biệt bất thường trong đó. Cảnh sát Han cũng bắt đầu tìm hiểu về các vụ án có liên quan tới từ khóa sự thật. Điểm chung giữa các nạn nhân là họ đều từng nhận học bổng từ một tổ chức giáo phái mang tên Sự Thật và Bầu Trời. Jong Bách cũng giả dạng làm con chiên để nhân cơ hội scan ký ức của linh mục Park Ki-jan. Cuộc tranh cãi của Jong Bách và lão linh mục già diễn ra sôi nổi. Đám con chiên mù quáng như ăn phải bùa mê thuốc lắc gì đó của lão rồi, nên cũng hùa theo một mực bảo vệ lão ta, giống như bảo vệ đấng cứu thế của họ vậy. Nực cười, kẻ tổn thương lại muốn làm tổn thương người khác. Lão già ma quỷ đó liên tục gọi Jong Bách là sứ giả của quỷ và dùng nhiều lời lẽ nhằm tẩy não anh ấy như bao lâu nay lão vẫn hay làm vậy. Đáng tiếc Jong Bách là trường hợp ngoại lệ. Anh có một ý chí sắt đá và niềm tin vào công lý mãnh liệt, nên trò mua chuộc của lão linh mục đã bất thành. Do bất đồng quan điểm nên Jong Bách và cảnh sát Han lại xảy ra tranh cãi ngay tại cổng của tổ chức Sự Thật và Bầu Trời. Mỗi người đều có những lý lẽ của riêng mình, không ai chịu thấu hiểu và đặt mình vào vị trí của đối phương mà suy nghĩ. Cảnh sát Han thì bình tĩnh và bản lĩnh, còn Jong Bách lại bộc trực tính nóng như kem. Thế lực của Park Ki-jan quá lớn, khiến cho đội của cảnh sát Han không những không xin được lệnh lục soát villa của lão ta, mà còn bị công tố viên ban bố lệnh ngừng điều tra vụ án. Jong Bách đi gặp nữ công tố viên cấp cao, phụ trách vụ việc khiếu nại của bản thân mình. Sau đó anh ấy dùng lời lẽ vừa thuyết phục, lại mời gọi cô ấy tham gia vào vụ việc của Park Ki-jan. Đổi lại cái giá anh ấy phải nhận là sẽ ngoan ngoãn chấp hành hình phạt mà văn phòng công tố đưa ra. Sau một hồi bấm chuông không có người mở cửa, đám cảnh sát đã trèo tường đột nhập vào bên trong căn villa. Một lát sau thì Park Ki-jan được hộ tống trở về. Ông ta không ra mặt mà ngồi trên xe phó mặc cho đám vệ sĩ riêng và luật sư của mình xử lý. Người bên trong cố tình không chịu mở cửa nhằm kéo dài thời gian để thủ tiêu tang vật. Sau khi đã dọn dẹp sạch sẽ thì bọn chúng mới chịu nhập mật mã mở cửa cho phía cảnh sát và công tố viên bước vào kiểm tra. Bên trong tường của căn phòng đang được thợ sơn lại, trong lò sưởi cũng có vài thứ gì đó vừa bị đốt xong. Đợi đến khi mà đám thuộc hạ của mình đã xử lý ổn thỏa thì Park Ki-jan mới ra mặt bước vào căn nhà. Đúng là kẻ tàn ác thường sống thành thơi mà, chỉ ước có thể xuyên không gian xuyên thời gian để tới bên tần cho lão ta một trận mà thôi. Sau cuộc kiểm tra không thu hoạch gì cả thì phía cảnh sát và công tố viên cũng phải ê chề mà rút lui. Người dân bắt đầu biểu tình một cách cuồng loạn, họ yêu cầu người tôn giáo và công tố viên biến mất cho sạch đất. Jong Bách đưa ra quyết định liều lĩnh, anh muốn dùng truyền thông để ép buộc các cơ quan chức năng cấp cao vào cuộc vụ Park Ki-jan. Đồng thời anh cũng muốn dùng cách đó để nhận được sự hưởng ứng của người dân, giúp cho vụ án nhanh chóng được giải quyết thay vì bị lãng quên và vứt xó. Khi anh ấy còn chưa thuyết phục được phía báo chí thì đã nhận được tin triệu tập của tòa án rồi. Jong Bách nhờ vào có siêu năng lực đặc biệt, vô tình khiến anh ấy trở nên khác biệt và đáng thương. Những người xung quanh luôn dị nghị và dè chừng khả năng của anh ấy. Đúng vậy, sâu trong mỗi con người ai cũng sẽ có những bí mật nên họ sợ hãi anh ấy, kẻ sẽ đem những bí mật đó phơi bày ra bên ngoài. Cảnh sát Han tìm gặp Jong Bách, muốn cùng anh ấy hợp tác bắt gã rắn độc Park Ki-jan. 4 người bọn họ quyết định lập thành một tổ để phá vụ án khó khăn này. Họ làm việc không ngừng nghỉ xuyên đêm. Cậu cảnh sát trẻ trong đội đã phát hiện ra manh mối về chiếc găng tay có nhét bao cao su. Tới hiện trường bọn họ lại bị một đám người cản trở không cho điều tra. Đáng sợ nhất không phải là tên sát nhân hung hãn, mà đáng sợ nhất chính là tên tội phạm có trí tuệ và kiến thức. Jong Bách và cảnh sát Han bị đám tay chân của lão già Park Ki-jan cưỡng chế lôi ra khỏi hiện trường. Hai người chỉ biết bất lực trơ mắt nhìn bọn chúng ngang nhiên bơm bê tông phá hủy hiện trường. Cứ như vậy chứng cứ duy nhất để phá án cũng bị vùi sâu dưới lớp bê tông dày đó. Jong Bách ngó lơ tình hình sức khỏe của bản thân mà muốn tiếp tục lao ngay vào điều tra phá án. Anh ấy nhân cơ hội trên phiên tòa xử lý bản thân mình mà đem những thông tin của vụ án nói ra trước vô vàn máy quay của truyền thông. Đây cũng là cách duy nhất mà một người không có thế lực như anh ấy có thể chống lại đám người đầy vây cánh kia.
Mặc kệ hình phạt mà mình sẽ nhận được có thể là ngồi tù 5 năm nhưng Jeong Bách vẫn tình nguyện đánh đổi. Những thông tin mà anh ấy đưa ra giống như một thanh gương sắc bén khiến cho dư luận bùng nổ. Park Ki-jan đã bị ai đó dùng búa giết chết, tất cả con chiên có mặt đều không hề lưu lại một chút ký ức nào khi xảy ra mọi chuyện. Mọi ký ức của các con chiên chỉ dừng lại ở việc lão mục sư ác quỷ Park Ki-jan đang giảng đạo mà thôi. Tất cả bọn họ đều như bị thôi miên và xóa bỏ ký ức khi xảy ra án mạng rồi vậy. Cảnh sát Han nghi ngờ Jeong Bách liên quan đến cái chết của lão mục sư bệnh hoạn, vì chỉ anh có khả năng làm điều đó và trước đó anh cũng đã từng buông lời đe dọa lão ta như vậy. Cảnh sát bắt đầu thành lập biệt đội đặc biệt để tìm ra kẻ đứng sau vụ giết người. Khả năng đặc biệt của Jeong Bách khiến cho anh ấy trở thành mối lo ngại của ngành cảnh sát nói riêng và các đồng nghiệp nói chung. Một bức tranh trong phòng của gã mục sư đã bị ai đó sửa một chi tiết thanh kiếm trên tay vị nữ thần. Jeong Bách trong quá khứ là một đứa trẻ đáng thương, anh bị ngất trên ghế chờ tại ga tàu lửa. Khi tỉnh dậy cậu bé không nhớ nổi tên mình, nên sau đó đã được đặt tên theo tên của ga tàu lửa mà cậu bé được tìm thấy. Đúng là mê trai thì đầu thai mới hết, cô gái trẻ vì muốn xin được số điện thoại của Jeong Bách mà sẵn sàng chia sẻ ký ức của chính mình. Nhờ sự giúp đỡ của cô nhóc mê trai, bọn họ đã tìm được số điện thoại của chiếc xe giao tranh. Cảnh sát tìm thấy một lượng thuốc mê nhỏ trong máu của các nhân chứng có mặt tại hiện trường, nhưng điều đó không khiến cảnh sát thôi hoài nghi Jeong Bách. Họ vẫn tiếp tục điều tra những thứ xung quanh anh ấy và những người đã tiếp xúc qua với anh. Cảnh sát Han đã phát hiện ra việc Jeong Bách mộng du đi lại quanh cầu thang bộ vài giờ đồng hồ và hình vẽ ký hiệu kỳ lạ anh ấy vẽ lưu lại trên tường cầu thang. Lần theo thông tin của người giao hàng cung cấp, Jeong Bách và đồng nghiệp đã tới khu biệt thự Jian. Căn biệt thự không khóa cửa, khi họ bước vào đã thấy thi thể một người phụ nữ chết gục trên bàn rồi. Thi thể khô quắt vì thiếu nước, khiến cho quá trình phân hủy chậm hơn so với bình thường. Thêm cái chết của người phụ nữ này nữa là đủ để chứng minh đây là vụ giết người hàng loạt do cùng một tên sát nhân gây ra rồi. Lần này cảnh sát Han đã từ chối sự giúp đỡ của Jeong Bách vì nhiều mối nghi ngờ chưa được giải thích, khiến cô ấy tỏ ra dè chừng với anh ấy. Jeong Bách như một tên nhóc cứng đầu luôn làm theo ý mình và mặc kệ sự khuyên can của đồng nghiệp. Có thể nói anh ấy là kẻ không sợ trời không sợ đất trong truyền thuyết cũng đúng. Anh ấy tràn đầy nhiệt huyết, sẵn sàng bất chấp và hy sinh để thực thi công lý, trả lại công bằng cho những nạn nhân. Nhờ vào khả năng phán đoán thiên tài của mình, anh ấy nhanh chóng suy luận và giải được mật mã bằng máu do tên hung thủ cố tình để lại. Pháp y kết luận nạn nhân chết là do lạm dụng methanol, trong bụng có chứa 300 g dị vật xi măng. Có lẽ hung thủ đã ép cô ấy ăn thứ đó vào nhằm mục đích trả thù. Nhờ vào hào quang nam chính và sự nổi tiếng của mình, khiến cho Jeong Bách luôn được ưu ái trong mọi trường hợp. Cô y tá cũng để anh vào thăm bệnh nhân mặc dù đã lố giờ thăm nuôi rồi. Cảnh sát Han với bộ não IQ cao của mình cũng đã lần ra manh mối được hung thủ để lại và sự khác thường giữa các bức tranh mà nạn nhân đã vẽ. Nhờ sự giúp đỡ canh chừng của đồng đội mà Jeong Bách thuận lợi quét ký ức của ông lão ngồi xe lăn. Đáng tiếc ông lão đã bị mất trí nhớ nên lượng thông tin thu được không nhiều. Trong trí nhớ vụn vỡ của ông lão, họ thu được thông tin về một cô gái nhỏ tên Kim So-mi. Cô đã chứng kiến cảnh bố mình bị người ta giết chết, dẫn đến khủng hoảng tâm lý, thường vẽ ra những bức tranh kỳ lạ như những chiếc lọ hoa lộn ngược. Sau khi lợi dụng cô y tá ngây thơ xong, Jeong Bách liền phủi mông bỏ đi mà không thèm nghe những lời thổ lộ thầm kín của người ta. Đàn ông đẹp trai thường vô tình như vậy sao? Trong quá trình chạm tay mở cửa xe ô tô, Jeong Bách vô tình phát hiện ra một chi tiết nhỏ, chứng minh suy đoán trước đây của anh ấy đã sai. Hình vẽ mà bé gái vẽ ra không phải là chiếc lọ hoa lộn ngược mà chính là một lỗ ổ khóa. Đó cũng là chi tiết mà cô gái nhớ rõ nhất, cũng chính là điều luôn ám ảnh dày vò tâm trí cô bé. Cô ấy đã chứng kiến cái chết của cha mình qua lỗ khóa. Sau khi phát hiện ra bí mật đó, Jeong Bách một lần nữa lại bỏ đi không lời giải thích, khiến cho đồng nghiệp chỉ biết bất lực mà thôi. Anh ấy cướp chiếc xe của cảnh sát rồi lao đi như một cơn gió, bỏ lại hai người cảnh sát trong đội của Han So-mi trong ngơ ngác. Cảnh sát Han phớt lờ cuộc gọi của Jeong Bách mà quyết định một mình mạo hiểm trở lại hiện trường vụ án trong đêm tối để tìm kiếm manh mối. Tại đây cô ấy phát hiện ra một mật thất được ẩn giấu dưới bức tranh. Trước tình thế gấp rút, cô đành liều lĩnh tiến vào bên trong kiểm tra mà không đợi viện trợ của đồng đội. Vô tình cô đã đẩy mình vào một cái bẫy nguy hiểm do tên hung thủ gây ra. Trong căn mật thất, cô phát hiện ra hai thi thể bị bó thạch cao, khiến cho người phụ nữ can đảm bấy giờ cũng bị dọa cho sợ hãi đến run rẩy. Cô liên miệng đọc bài cầu nguyện mong thiên thần của Chúa sẽ bảo vệ bản thân mình khỏi nguy hiểm. Cô gái nhỏ sợ hãi ngày mưa sấm sét, bởi cũng chính ngày mưa sấm sét ấy đã cướp đi người mẹ thân yêu của cô. Bóng ma tâm lý đó khiến cho cô luôn nép mình trong tủ quần áo. Người cha nhẫn nại an ủi cô và hai bố con cùng nhau cầu nguyện, mong thiên thần hộ mệnh sẽ bảo hộ cho bọn họ. Sấm sét cứ vang rền, tiếng đọc kinh cầu nguyện vẫn đều đều vang lên lấn át sự giận dữ của thiên nhiên. Mỗi khi nghe ai đó gọi đến tên Kim So-mi của mình sẽ khiến cô bé cảm thấy buồn nôn không ngừng. Phải đọc một bài kinh cầu nguyện mới khiến cho tâm trạng ổn định hơn. Mỗi khi nhận được phần thưởng nào, cô cũng sẽ đem về khoe trước di ảnh của mẹ mình. Cũng vào một đêm sấm sét như vậy, sau khi ngủ tỉnh giấc, cô vô tình nhìn thấy bố của mình bị giết qua lỗ khóa nhỏ. Cô bé thông minh dùng tay bịt miệng của mình, cố gắng không gây ra tiếng động nào cả, trong đầu âm thầm đọc bài kinh cầu nguyện. Cô gái nhỏ đó nay đã lớn khôn, chính là cảnh sát Han hiện tại. Sự xuất hiện đúng lúc của Jeong Bách khiến cho dấy lên nghi ngờ trong lòng cảnh sát Han. Cô ấy giương súng về phía Jeong Bách, vừa để tự dọa và nhằm mục đích đe dọa. Những ám ảnh trong quá khứ đã tôi luyện lên một cô gái thận trọng. Cô ấy nghi ngờ Jeong Bách đã quét ký ức của bản thân mình và sao chép thành một vụ án giết người tương tự.
Giong Bách phải vận hết nội công thâm hậu của mình để giải thích thì cô ấy mới chịu nghe theo mà thôi giương súng. Anh ấy đồng thời cũng tiết lộ những thông tin vụn vặt còn sót lại trong quá khứ của bản thân mình. Tên giết người đã bới móc quá khứ kinh hoàng khi chứng kiến cái chết của mẹ mình trong anh ấy. Điều đó khiến cho anh ấy càng thêm đau khổ và phẫn hận. Tên sát nhân đang muốn nhắm đến và khơi gợi lại quá khứ tuổi thơ, bất hạnh của hai con người cùng chung hoàn cảnh là bọn họ. Người xưa có câu kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Trong trường hợp này, Giong Bách và Han Sun Mi là đôi bạn cùng hội cùng thuyền rồi. Đồng đội của Giong Bách rất thông minh, biết tìm cửa khác để vào bên trong. Còn đám đồng đội ăn hại của cảnh sát Han thì lại có pha xử lý cồng kềnh hơn là phá cửa để vào bên trong. Sợ rằng nếu trong trường hợp nguy hiểm thì khi bọn họ tới nơi rất thích hợp để hốt xác cho sếp của mình. Tên sát nhân coi những thi thể của nạn nhân như tác phẩm của bản thân mình. Hắn dồn ép các nạn nhân vào tình trạng tranh đấu giết hại lẫn nhau nhằm giành giật cơ hội sống. Hắn sẽ đứng quan sát, đợi cuộc tranh đấu giữa họ kết thúc và sẽ ra tay giải quyết kẻ chiến thắng còn lại một cách đơn giản và bớt rườm rà hơn. Khi 17 tuổi, cảnh sát Han đã từng đến đồn công an trình báo vụ án của cha mình. Cô ấy mang theo rất nhiều chứng cứ mà bản thân thu thập được. Hung thủ được dự đoán là một kẻ trong bóng tối, nắm giữ một phần ký ức của Giong Bách và cảnh sát Han. Lần đầu tiên đến nhà phụ nữ khiến cho Giong Bách hơi bối rối, có điều anh không biết được rằng mình cũng là người đàn ông đầu tiên được cảnh sát Han đưa về nhà. Anh đành cười xòa cho đỡ quê, rồi dùng vài câu nói dối che đậy cho sự bối rối của mình mà thôi. Gia tài các chứng cứ vụ án mà cảnh sát Han đã thu thập trong 20 năm qua khiến cho Giong Bách bị choáng ngợp. Khi còn 17 tuổi, cô đã quyết định sẽ tự tìm ra kẻ sát nhân hại chết cha mình, thay vì chờ đợi vào sự bất tài của đám cảnh sát thời đó. Đã xác minh được danh tính của hai thi thể, không tìm hiểu thì không biết bọn họ đều là những con người đáng chết ngàn lần không hết tội. Gã sát nhân đang tự cho mình cái quyền thay trời hành đạo tước đoạt đi mạng sống của họ. Giong Bách không giữ được bình tĩnh mà hét lớn, vô tình đã để đồng nghiệp của cảnh sát Han phát hiện ra việc trong nhà của cô ấy xuất hiện đàn ông ở lại qua đêm. Cảnh sát Han khi còn nhỏ đã từng chạy khắp nơi mong tìm ra hung thủ giết bố mình, nhưng chỉ nhận lại là những sự xua đuổi, nên cô ấy rất đồng cảm với gia đình các nạn nhân sau này. Cô đã từng nghi ngờ một nhà báo nổi tiếng là kẻ đã giết cha mình, sau đó đã bắt tay vào điều tra. Cô tự đặt tên cho tên sát nhân bí ẩn đó là kẻ thi hành án chuyên ra tay trừng trị những kẻ xấu. Giong Bách và cảnh sát Han bắt đầu sâu chuỗi các vụ án, lại cố tình ra chút manh mối ít ỏi mà hung thủ để lại trong quá trình gây án xuyên suốt 20 năm. Cảnh sát Han đã lần theo dấu vết và bám đuôi tên sát nhân từ rất lâu, nhưng hắn rất tinh vi và xảo quyệt khiến quá trình điều tra của cô ấy không tiến triển, vẫn luôn dậm chân tại chỗ. Hai người bọn họ dự đoán tên sát nhân là một kẻ có IQ cao hoặc cũng có khả năng đặc biệt thì mới có thể thao túng ký ức của mọi người và quay cảnh sát vòng vòng như trong chóng như vậy. Cuộc đấu trí không cân sức giữa nhà đài cùng Giong Bách và cảnh sát Han. Với khả năng nghiệp vụ của mình, bọn họ nhanh chóng khiến đối phương bị khóa mõm. Trong cuộc trò chuyện cùng chủ tịch tòa báo, hai người bọn họ nửa đùa nửa thật đưa ra những lời buộc tội ông ta. Gã chủ tịch rất khôn khéo và ngạo mạn, ông ta đổ toàn bộ trách nhiệm nên sự ngu dốt và tắc trách của cảnh sát thời đó. Cố tình lươn lẹo đưa đẩy để hợp thực hóa việc bản thân và tòa báo của mình luôn có mặt tại hiện trường án mạng đầu tiên trước cả cảnh sát. Hai người Giong Bách và cảnh sát Han không moi móc được chút thông tin nào từ lão nên chỉ đành bất lực rời đi. Giong Bách có khả năng thao túng tâm lý khiến cho ông cảnh sát béo luôn răm rắp nghe theo. Anh ấy như một Anna-tơ phiên bản nam giới, dùng lý lẽ và khả năng thao túng tâm lý đó của mình để thuyết phục cảnh sát Han chia sẻ ký ức của cô ấy nhằm mục đích phục vụ cho quá trình điều tra. Em không cần làm gì cả, chỉ cần nhắm mắt lại mơ màng, còn việc còn lại cứ để Giong Bách anh cân hết. Qua ký ức của cảnh sát Han, anh ấy đã phát hiện ra tên hung thủ đã ngụy trang đeo một chiếc mặt nạ silicon. Hung thủ được nhận định là chủ tịch của tòa báo, hắn luôn xuất hiện tại hiện trường cùng đồng phạm là một tên chụp ảnh. Chính vì vậy nên trong những vụ án hắn đều là người viết những bài báo với tin tức hot và sốt dẻo đầu tiên. Điều đó chứng minh rằng suy đoán khi xưa của cảnh sát Han là có căn cứ và chính xác. Họ nhanh chóng đến nhà của nghi phạm thì bắt gặp gã ta vừa đi chạy bộ về. Tên nghi phạm từ chối chia sẻ ký ức của bản thân mình, mặc cho cảnh sát Han đã lên cứng rắn đe dọa, và Giong Bách đã hết lời kích tướng. Ông ta rượu mời không muốn, chỉ muốn uống nước ngọt mà thôi. Cảnh sát ập tới đưa lệnh khám xét nhà của ông ta. Ông ta rất hợp tác với phía cảnh sát, tỏ ra mình là một người thượng tôn pháp luật. Sau một hồi vất vả tìm kiếm, nhưng phía cảnh sát vẫn không thu hoạch được chút manh mối nào có ích cả. Cảnh sát Han muốn dùng nghiệp vụ của mình để moi móc từ nghi phạm chút thông tin có giá trị. Đáng tiếc ông ta là kẻ rất cứng miệng, không hề hó hé hay sơ hở gì cả. Ông ta tỏ ra mất bình tĩnh và khó chịu khi thấy căn nhà thân yêu của mình bị đám cảnh sát xới tung lên. Sau đó lại nhàn nhã mà nấu một tô mì nóng hổi húp xì sụp, mặc cho đám cảnh sát vẫn đang bận rộn xung quanh, giống như mọi chuyện chẳng liên quan hay mảy may ảnh hưởng gì tới ông ta cả. Trái với sự bận rộn và nghiêm túc của đồng nghiệp, thì Giong Bách vẫn thong thả thưởng cho bản thân mình một tô mì gói thơm nước mũi, vừa ăn vừa ngắm cảnh. Nếu ai đó không biết nhìn thấy, còn tưởng anh ấy đang đi dã ngoại cũng lên. Nhờ ăn no giúp máu dồn lên não kịp thời, nên Giong Bách đã phát hiện ra điểm bất thường nơi ống khói của ngôi nhà. Anh ấy tự mình vào trong đó tìm hiểu. Tên nghi phạm bắt đầu khả năng ngoại cảm rởm của mình để tiên tri sẽ có 3 nạn nhân tiếp theo thiệt mạng. Giong Bách phát hiện ra căn phòng gác mái bí mật, nơi đó được nghi phạm dùng để thờ tự thần điên. Tại đây phát hiện nhiều mảnh xương người khác nhau, phỏng đoán rằng gã ác nhân này thường dùng chính các nạn nhân để hiến tế cho vị thần mà mình thờ tự. Hơn nữa, số nạn nhân đã bị hắn ra tay sát hại rất nhiều, nằm ngoài sự hiểu biết của nhà chức năng.
Có lẽ gã ta có khả năng tiên tri thật, lên mới nấu mì ăn để lấp đầy cái bụng rỗng sợ khi vào khám sẽ bị bỏ đói. Gã ta nhanh chóng được mặc áo khoác rồi còng tay lại để quân triều đình bế về điều tra. Tên tội phạm bị bắt về sở cảnh sát 1 giờ đồng hồ. Lãnh đạo sở nhanh chóng ra lệnh cho Giong Bách trực tiếp thẩm vấn để tránh rủi ro theo lệnh của cấp trên cảnh sát. Giong Bách buộc phải tự còng tay bản thân vào để tránh trường hợp tay anh ấy sẽ không kìm chế được mà ra tay đánh nghi phạm. Trong quá trình thẩm vấn, tên nghi phạm đã tự thừa nhận bản thân mình có khả năng đánh cắp ký ức của mọi người. Như một phù thủy cấp thấp, hắn phủ nhận việc mình có siêu năng lực, tự nhận mình là tai mắt của thần linh và thực hiện những yêu cầu mà thần linh đưa ra. Hắn cũng biết rõ về mối nghi ngờ ẩn giấu sâu bên trong ký ức của Giong Bách, sự thật về cái chết của người phụ nữ bị giết bằng chiếc búa được cho là mẹ của anh ấy. Giong Bách bị tên nghi phạm làm cho mất bình tĩnh, anh nhanh chóng bị đồng nghiệp lao vào cưỡng chế, lôi ra khỏi phòng thẩm vấn. Tên nghi phạm đã dự báo sau 10 ngày nữa, vào cuối tháng hắn sẽ tiếp tục giết thêm 3 người nữa. Vì không có đầy đủ chứng cứ để buộc tội hắn ta, nên cảnh sát buộc phải để hắn tại ngoại, tiếp tục nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Trước đi rời đi, hắn ta còn giả thần giả quỷ hù dọa Giong Bách và cảnh sát Han nói rằng oan hồn đang bám lấy họ. Hắn còn tiên tri thêm tối nay sẽ xảy ra một vụ án mạng do cảnh sát gây ra và yêu cầu họ tìm cách ngăn cản lại. Cảnh sát bố trí thiên la địa võng giám sát tên nghi phạm 24/24, chặn đứng mọi đường liên lạc của hắn và đồng phạm. Người lười đúng là có phúc của riêng họ. Khi các đồng nghiệp còn đang cố căng não để theo dõi động tĩnh của tên hung thủ, thì ông cảnh sát già vẫn vô tư đánh một giấc ngủ ngon lành rồi. Gã quản lý búa đã bị giết hại một cách dã man, cái chết của gã cũng coi như trả giá cho những việc làm vô sỉ đã gây ra. Tên sát nhân ngông cuồng còn quay lại video khi sát hại nạn nhân rồi lưu lại làm bằng chứng cho cảnh sát. Giong Bách hóa trang thành hình chú cảnh sát đáng yêu để dễ dàng sờ can ký ức của các bạn nhỏ. Mục đích thì không xấu nhưng cách làm của anh ấy và đồng nghiệp thì lại không được quân tử cho lắm. Nhưng để đối phó với một tên tội phạm gian xảo thì cảnh sát cũng phải nghĩ ra nhiều chiêu trò đối phó lại. Họ lén cài phần mềm theo dõi trên điện thoại mà hắn hay liên lạc với đồng bọn. Tên tội phạm tinh danh đã đánh hơi ra mùi nguy hiểm, khiến mọi cố gắng của phía cảnh sát đều đổ sông đổ biển cả. Xã hội suy đồi khiến con người biến chất. Chủ biên tập một tòa báo nổi tiếng lại sẵn sàng vì những lượt đọc mà bán rẻ lương tâm, bắt tay cùng kẻ giết người để săn tin hot. Vấn đề về đời tư của cảnh sát Han đã bị báo chí phanh phui. Họ buộc tội cô ấy lấy việc công trả thù riêng. Một lần nữa cảnh sát Han lại bị tay bay vạ gió dẫn đến bị cách chức vô lý. Bên phóng viên đã gài tay trong nội gián mang tên cậu út tại sở cảnh sát. Sở trưởng dạy cho cảnh sát Han thuần phục đám chó cắn cản và đám chó cậy gần nhà. Ông ấy cho phép cô điều khiển đội của mình, còn trên danh nghĩa thì cô vẫn bị cách chức. Nhờ theo những manh mối tìm được, Giong Bách đã tìm thấy cơ sở sửa chữa điện thoại cũ của gã nghi phạm. Bây giờ cơ sở này được gã chủ tòa báo tiếp nhận, đứng tên sở hữu cũng là tên của con trai gã. Cửa nhà không khóa lên, hai người dễ dàng đột nhập vào bên trong. Họ tìm thấy một đường hầm bí mật. Trong một căn phòng dưới đường hầm, họ phát hiện rất nhiều dụng cụ hóa trang. Điểm cuối cầu thang trong căn phòng thông tới sân vườn tại nhà của gã nghi phạm. Đáng tiếc họ lại muộn một bước, để tên nghi phạm có cơ hội lợi dụng đường hầm lái xe mô tô tẩu thoát. Cảnh sát tiến hành bảo vệ hai người trong diện nguy hiểm. Giong Bách và cảnh sát Han hoài nghi mọi chuyện đang diễn ra theo dàn dựng của tên nghi phạm. Hắn cố tình đánh lạc hướng điều tra của cảnh sát. Chính xác là như vậy, mục tiêu mà tên sát nhân muốn ngắm tới tiếp theo là gã chủ tòa báo. Sau khi gây án xong, gã phi thân từ trên lầu cao xuống đất. Khi đã tiếp đất an toàn thì bị cảnh sát phục kích. Hắn sử dụng tà thuật của mình thôi miên cảnh sát và thoát khỏi sự khống chế của họ, cướp lấy súng và ra tay cắn trả lại hai cảnh sát xấu số. Tên sát nhân được nhận định là có năng lực xóa ký ức của mọi người chỉ bằng những thao tác chạm cơ thể đơn giản. Khi Giong Bách và cảnh sát Han tới hiện trường thì tên sát nhân đã rời đi từ lâu rồi. Hai đồng nghiệp của Giong Bách là ông cảnh sát béo và chàng cảnh sát trẻ thì đang trong tình trạng ngáo ngơ do bị gã sát nhân xóa sạch ký ức. Cảnh sát bị gã sát nhân xem như con lật đật và quay vòng vòng, khiến họ cảm giác bị chơi đùa đến chóng mặt. Gã sát nhân như có thuật ẩn thoát hiện, những manh mối mà cảnh sát giám sát đều đi vào ngõ cụt. Hắn có khả năng sắp xếp lại tuần tự ký ức trong đầu các nhân chứng, khiến hướng điều tra của cảnh sát luôn lệch quỹ đạo đi một hướng khác. Khi Giong Bách và cảnh sát Han tới nhà thì lão ta đang nhàn nhã chơi đùa cùng cô bé con của người trông nhà kính rồi. Trước những câu hỏi dồn dập từ phía cảnh sát, lão ta không những không thèm để ý và trả lời, mà lại lái câu chuyện sang hướng người cha quá cố của cảnh sát Han. Lão ta buộc tội một người cha ở bước đường cùng, lao vào kiếm tiền chăm lo cho con gái, là một kẻ đáng chết và tồi tệ. Khi số nạn nhân đã lên tới con số 2, chỉ còn một con chim xấu số nữa lìa cành, thì hành trình thực thi công lý của gã sát nhân sẽ kết thúc. Gã nghi phạm tự nguyện đồng ý để cho Giong Bách quét ký ức của chính mình, bởi đơn giản theo lão bây giờ bản thân mình chẳng còn gì để mất nữa rồi, nên sẽ chơi tới bến luôn. Cứ chơi đi đỡ phí hoài nghiệp sát thủ, đợi vào sòng vui vẻ nhận phạt thôi. Giong Bách rất thông minh để tránh những hệ lụy và rủi ro không đáng có. Anh yêu cầu ông ta ký vào giấy tình nguyện đồng ý chia sẻ ký ức. Lão ta cũng rất hào sảng, không cần quá cầu kỳ suy nghĩ mà đặt bút ký tên ngay. Bút saga chết kể từ giây phút nào ký ức của ông ta sẽ được chia sẻ phi lợi nhuận cho Giong Bách và công lý rồi. Cuộc trò chuyện của ba người bị cắt ngang bởi cô bé và người mẹ của cô ấy. Theo dòng ký ức của lão ta, Giong Bách theo chân lão xuống căn mật thất dưới lòng đất, nhìn vẻ mặt đau khổ đến toát mồ hôi của anh ấy.
Có thể đoán được quá trình scan ký ức của lão ta không hề đơn giản chút nào. Lão ta là một kẻ khác biệt có khả năng thao túng ký ức. Jean Beck bị lạc trong những dòng ký ức như lạc vào một thế giới vô định, bị lão điều khiển và chi phối hành động. Anh ấy nhìn thấy phía sau lưng lão còn xuất hiện một kẻ đeo mặt nạ đen, với đôi mắt đỏ rực như ngọn lửa nơi địa ngục. Quá trình quét ký ức thất bại, Jean Beck bị sức mạnh kiểm soát ký ức của lão đánh sập, khiến cho phản phệ mà ngất xỉu. Anh tỉnh lại trong bệnh viện, sức khỏe của anh ấy được tiên lượng không tốt lắm. Sau 3 lần mất ý thức mà ngất đi đột ngột, Jean Beck đã ý thức được khả năng của mình và tên nghi phạm là không cân sức, anh không phải là đối thủ của gã trong cuộc chiến này. Cảnh sát mặc dân phục trà trộn trong hành khách trên xe bus để giám sát từng động tĩnh của lão cáo già đó. Nhân lúc xe bus dừng lại tại trạm để đón những vị khách tiếp theo, thì lão ta đột nhiên mở mắt và lao khỏi xe bỏ trốn. Một cuộc rượt đuổi gay cấn giữa các chiến sĩ cảnh sát và lão ta đã diễn ra. Trái với sự vội vàng của cảnh sát thì lão ta lại rất bình tĩnh, thong thả bước đều trên đường. Khi phát hiện có người bám theo, lão ta liền tiến vào thang máy của tòa nhà để cắt đuôi, chuyển thế chủ động chặn đứng đánh phủ đầu nữ chiến sĩ cảnh sát. Nhìn biểu cảm bối rối và căng thẳng của cô ấy trong thang máy, không thể qua nổi con mắt tinh danh lõi đời của lão ta. Đợi đến khi cứu viện tới nơi thì nữ cảnh sát đã bị lão ta đánh ngất tại tầng hầm đỗ xe rồi. Ký ức của cô đã bị xóa sạch, khẩu súng phòng thân mang theo cũng đã bị đánh cắp. Người mẹ trẻ dắt tay đứa con gái vui vẻ đi chợ mua sắm, chỉ trong 1 phút bất cẩn cô ta để lạc mất đứa con giữa phố chợ đông người. Tên nghi phạm một lần nữa tự cho phép mình có cái quyền thanh lọc thế giới và tước đoạt đi mạng sống của những người được lão cho là xấu xa không sạch sẽ. Bé gái đáng thương vô tình được lão ta chọn làm vật tế thứ 3. Thời gian cho cảnh sát và người mẹ không còn nhiều nữa, lão ta tiếp tục tiên tri thời gian tối nay sẽ là thời khắc sinh mạng đứa trẻ bị kết liễu. Người mẹ trẻ trong quá khứ đã có một tuổi thơ kinh hoàng. Cô đã sống với tên nghi phạm năm 9 tuổi, ngày ngày phải chịu sự tra tấn về tâm lý. Trái đất thật tròn, cô ấy đã đi một vòng đến khi lớn lên lại quay về cái máng lợn cũ. Bên vòng tay của tên sát nhân lần nữa, gã sát nhân là kẻ thù dai nhớ lâu. Hắn tự cho mình cái quyền đem sai lầm của đời cha mẹ báo lên con cái của họ. Vậy mới nói làm cha mẹ nên sống nét một chút, ăn ít muối thôi, kẻo con cái mình sau này sẽ khát nước. Kẻ sát nhân đội lốt người thực thi chính nghĩa, hợp thức hóa hành vi tội ác mình một cách nhân văn hơn. Không ai có thể chắc chắn lão sẽ ra tay với đứa trẻ, hay chỉ lấy nó ra làm bù nhìn rơm thu hút sự chú ý để dễ dàng ra tay với nạn nhân khác hơn mà thôi. Gã sát nhân đã ra tay với nhóm cảnh sát Lim khi bọn họ còn đang ngủ gà ngủ gật, bị đánh bất ngờ khiến họ trở tay không kịp. Gã ta cướp chiếc xe và nhanh chóng lái mất dạng trong bóng đêm. Ông ta lái xe tới nhà người phụ nữ trẻ, dễ dàng ra tay hạ gục đám cảnh sát bảo vệ, sau đó bắt cóc cô ấy đem đi. Jean Beck và cảnh sát Han phá cửa và đột nhập bất hợp pháp vào một căn nhà. Tại đây họ phát hiện ra một chiếc xe hơi. Giữa tình thế cấp bách, Jean Beck đã đu theo chiếc xe để ngăn cản chiếc xe bỏ trốn. Cảnh sát chặn đứng chiếc xe theo định vị trên điện thoại của viên cảnh sát trẻ, nhưng đó chỉ là cái bẫy do tên sát nhân bày ra nhằm đánh lạc hướng họ mà thôi. Người lái xe chính là người phụ nữ trẻ đang được cho là bị bắt cóc. Trên xe còn có cả con gái cô ấy nữa. Trong quá trình đánh nhau cùng tên sát nhân, cảnh sát Han vô tình trúng đạn của gã. Jean Beck lao vào đấu tay đôi với gã ta. Cảnh sát Han cố gắng nhịn đau đớn bắn ra phát súng vào tên sát nhân, cứu cánh cho Jean Beck một màn thua trong gang tấc. Đáng tiếc vẫn chậm một bước, khiến cho lão ta đã kịp đâm một nhát dao vào ngực anh ấy. Anh cắn răng nhịn đau rút con dao ra đâm liên tiếp vào gã ta hòng trút giận. Đến phút chót bọn họ mới phát hiện ra tên nghi phạm này không hề muốn giết người, mà hắn ta chỉ đang cố bảo vệ gia đình bé gái kia mà thôi. Kẻ sát nhân là một người khác không phải hắn ta, hắn chỉ là kẻ có khả năng tiên tri tương lai, biết trước được nguy hiểm, đang nhắm tới gia đình cô bé nên ra tay giúp đỡ mà thôi. Một gia đình có người chồng với đôi chân khuyết tật đi lại khó khăn, anh ấy nhờ vào nạng hoặc phải ngồi trên xe lăn, hỗ trợ cho đôi chân của mình mỗi khi di chuyển. Hóa ra bao lâu nay cảnh sát vẫn luôn nhầm lẫn, tên nghi phạm mà họ ngày đêm giám sát lại không phải là kẻ tẩy xóa ký ức trong truyền thuyết. Con quỷ giết người đã cướp đi 6 sinh mạng vẫn luôn ẩn nấp trong bóng tối. Hắn ta đã nhanh tay đi trước một bước, xóa toàn bộ ký ức về thân phận của hắn trong não bộ của các nạn nhân và nhân chứng từ đời nào rồi, khiến cho Jean Beck chỉ có thể bất lực khi cố gắng quét những ký ức có ích, chỉ còn lại chút ký ức vụn vặt còn sót lại. Người đàn ông biết thời gian mình còn sống không dài nữa, nên anh dành tất cả tình yêu thương cho người vợ và đứa con gái riêng của cô ấy, dành số tiền tiết kiệm của mình mua cho con gái chiếc vòng cổ đắt tiền. Đáng tiếc đáp lại tình yêu, sự hy sinh cao thượng của anh ấy lại là việc người vợ bỏ thuốc chuột vào đồ ăn, muốn đầu độc chết anh ấy để cướp đoạt tài sản. Những con gà đã ăn phần thức ăn thay anh và cái chết của chúng chính là minh chứng rõ ràng nhất cho sự độc ác của người vợ. Bước đầu Jean Beck xác nhận kẻ sát nhân chính là bệnh nhân sống cùng tại bệnh viện tâm thần cùng tên nghi phạm. Đặc điểm nhận diện của gã là mu bàn tay có vết rạch tự sát, trên tay luôn cầm theo cây búa sắt. Khi tên nghi phạm vừa tỉnh dậy, cảnh sát Han đã tiến hành thẩm vấn nhanh với hắn ta. Người đàn ông đã lén lắp thiết bị nghe trộm vào máy nhắn tin của vợ mình, sau đó thì âm thầm tới bệnh viện nơi cô ta làm việc và theo dõi. Cô ta đã nói dối đồng nghiệp là về nhà thăm chồng vào buổi trưa, nhưng thật ra là đi hẹn hò cùng nhân tình tại nhà nghỉ. Qua cuộc nói chuyện của cô ta và nhân tình anh ấy, phát hiện ra một bí mật đồng trời đằng sau vẻ mặt hiền dịu của người vợ. Cô ta còn sẵn sàng cho thạch tín vào thức ăn của con gái nhằm trừ khử cô bé, vì con bé mang trong mình bệnh tim bẩm sinh sẽ chỉ là gánh nặng đối với cô ta mà thôi.
Khi anh ta đang làm lễ tế thần trong rừng thì vô tình bị con gái riêng của vợ nhìn thấy. Bao nhiêu năm qua dù cách xa cô bé, nhưng ông ấy vẫn luôn âm thầm dõi theo và ở trong bóng tối bảo vệ cô bé đó. Jeong Bách và đồng nghiệp đã lên đường tìm hiểu về gã có danh xưng Cục Tẩy. Đến gã nghi phạm cũng không biết rõ về tên sát nhân. Ông ta chỉ biết số ký ức còn sót lại của mình đều là do tên kia cố tình để lại mà thôi. Ông cảnh sát béo bất ngờ bị đột kích từ phía sau bởi con trai chủ nhà. Nghi phạm như bị cuồng trí, ông ta nói liên thiên những lời tụ thú nhận tội. Ông ta nói 20 năm về trước mình đã giết rất nhiều người, nhưng những vụ án gần đây đều không phải do ông ta gây ra. Ông ta muốn giao dịch cùng cảnh sát Han, muốn cô ấy lo cho cô con gái riêng của vợ ông ta, cùng gia đình bay tới nước ngoài lánh nạn, đổi lại ông ta sẽ khai ra mọi chuyện, bao gồm cả vụ án của cha cô ấy. Người cha đáng thương có đứa con bị ám ảnh tâm lý, ông ấy lầm tưởng khả năng đọc ký ức của Jeong Bách có thể chữa khỏi bệnh cho con trai, nên tha thiết nhờ anh ấy chạm tay vào đầu con trai mình. Gã nghi phạm liên tục đưa ra những giả thuyết vớ vẩn, muốn cho nội bộ cảnh sát xào xáo và nghi ngờ lẫn nhau. Thời điểm 20 năm trước, gã nghi phạm đã từng chứng kiến một đám người đánh nhau cuồng loạn, đó cũng là lần đầu tiên gã Cục Tẩy xuất hiện và thực hiện siêu năng lực của chính mình. Ranh giới giữa sự thật và lừa dối thật mong manh và khó xác định, không biết đâu là ký ức thật, đâu là hung thủ cố ý ngụy tạo ra nữa. Kẻ giết người lợi dụng tên nghi phạm làm tay sai thực hiện những yêu cầu mà hắn muốn. Thật bất ngờ, người phụ nữ trẻ lại là nạn nhân duy nhất sống sót trong vụ tàn sát lẫn nhau 20 năm về trước, nhưng trong đầu cô ấy không hề lưu lại chút ký ức nào về chuyện đó cả. Trong ký ức của cô bé gái, họ vô tình phát hiện ra sự xuất hiện của Cục Tẩy dưới cống thoát nước, hóa ra dưới đó còn có một con đường hầm. Tại đây họ phát hiện ra nhiều căn phòng khác nhau. Jeong Bách và cảnh sát Han tách nhau ra tự quan sát. Tại căn phòng tối, cảnh sát Han phát hiện người trong nhà kính trong bộ dáng hóa trang giống như Cục Tẩy. May mắn Jeong Bách xuất hiện đúng lúc ngăn cản cô ấy dừng tay lại, nếu không thì viên đạn thép đã ghim chặt vào đầu người đàn ông tội nghiệp đó rồi. Anh ta đã bị xóa sạch ký ức, ngôn ngữ và mọi thứ, nên bây giờ chỉ như đứa trẻ vô tri mà thôi. Khi gặp vợ mình, anh ta chỉ biết ú ớ như muốn nói điều gì đó nhưng chẳng thở cất thành tiếng. Tên sát nhân để lại thông điệp thách thức cảnh sát rằng 4 ngày nữa hắn sẽ tiếp tục ra tay giết người. Báo chí đã dấy lên làn dư luận công kích và đổ lỗi cho cảnh sát, chê trách họ quá vô năng, tạo cơ hội để cho tên sát nhân lộng hành ra tay cướp đi nhiều mạng người vô tội. Jeong Bách và cảnh sát Han bắt tay tạo ra nhiều phép thử với ngay cả cấp trên của chính mình. Khi nghi phạm nghe được tin con rể của mình bị Cục Tẩy xóa sạch ký ức, giờ sống vật vờ như đứa trẻ sơ sinh thì vô cùng phẫn nộ. Tại Trung Quốc có một cậu thanh niên đã bỏ ra một khoản tiền lớn mua một lọ nhỏ thuốc kịch độc muốn báo thù cho anh trai mình. Nhân lúc nấu ăn, cậu ta đã bỏ thuốc độc vào canh. Sau đó những người ăn phải canh độc đều ngã lăn ra giả vờ chết. Bọn chúng tỏ ra đắc chí khi lừa được cậu bé ngây thơ. Khi đang ép cậu bé uống thuốc độc thì một người bịt mặt ra tay ngăn cản. Một mình anh ta đã tiễn hết đám đàn ông ô hợp đó về chầu ông bà ông vải cả. Đáng tiếc khi sơ suất, anh ấy lại bị trúng đạn của mụ già găng tơ. Nhờ có viên đạn sắc của cậu bé bắn ra kịp thời mới cứu được người đàn ông bị mặt khỏi cảnh lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân. Người đàn ông bịt mặt đó là tên nghi phạm, còn cậu bé kia chính là con rể của ông ta sau này. Mặc dù là một người cha không huyết thống nhưng ông ấy nguyện hy sinh làm ác quỷ để bảo vệ tâm hồn trong sạch và cuộc sống bình yên cho con gái mình. Nữ phóng viên tìm gặp ông cảnh sát béo để moi móc chút tật xấu của Jeong Bách, ai ngờ lại nghe được một tràng khen ngợi hay như điếu văn của ông ấy dành cho cậu đồng nghiệp trẻ của mình. Jeong Bách có màn xin lỗi trước đồng nghiệp bất ổn. Vì không thuộc lời nên anh sơ hở cái là anh lén ăn gian ngay. Đã đi xin lỗi công khai nhưng vẫn không quên gian lận. Anh chỉ thích hợp làm cảnh sát thôi chứ làm MC hay diễn viên thì với khả năng dở tệ thế này dễ ăn dép lắm đó nha. Vì cái tính nóng như kem của mình khiến cho Jeong Bách không ít lần nhận gạch đá từ đồng nghiệp rồi. Anh ấy cảm thấy rất mất mặt khi để cho phụ nữ thấy hình ảnh nhếch nhác của bản thân mình. Nhưng vụ xô xát đó cũng là chiến thuật thám thính nội gián của anh ấy. Qua quá trình điều tra có thể thấy lực lượng cảnh sát có thể tin tưởng đến 100%. Thật khó xử khi Jeong Bách phải đem chính đồng nghiệp của mình ra làm mồi nhử khiến tên sát nhân xuất hiện. Mặc dù cậu cảnh sát trẻ được trang bị thiết bị tối tân nhất nhưng điều đó không khiến mọi người thôi lo lắng về sự an nguy của cậu ấy. Ai cũng biết đối mặt với tên sát nhân vô cùng nguy hiểm. Nhưng thiên chức của họ là cảnh sát, người bảo vệ công lý, họ không được phép run sợ hay lùi bước. Đội bảo vệ nghi phạm bị tan đàn xẻ nghé do sự chỉ đạo từ cấp trên, đẩy đám người cảnh sát Han và Jeong Bách vào thế khó xử và vô cùng nguy hiểm. Trên đường áp giải nghi phạm rất thuận lợi. Do không bàn bạc từ trước nên luật sư bào chữa ra sức phủ nhận tội danh cho nghi phạm mà không hề hay biết nghi phạm đã ký giấy thừa nhận mọi tội danh của mình rồi. Cứ như một trò đùa vì mỗi câu bào chữa của luật sư đều bị nghi phạm phản đam lại. Ngay tại trên phiên tòa, trước sự chứng kiến của nhiều người, ông ta cắn đứt tai của luật sư và tự dùng bút bi cắt đứt động mạch cổ của mình. Hacker đã thâm nhập vào hệ thống giám sát của cảnh sát, sau đó vô hiệu hóa chúng để tiện cho việc ra tay trừ khử nạn nhân tiếp theo. Cảnh sát bảo vệ xung quanh đều bị đánh thuốc mê, chỉ còn lại ông cảnh sát béo và anh cảnh sát trẻ âm thầm chuyển giường bệnh của nghi phạm tới phòng khác mà thôi. Jeong Bách lợi dụng kế ve sầu thoát xác, âm thầm đưa nghi phạm tới nơi an toàn, sau đó chính mình lại giả dạng thành nghi phạm nằm chờ đợi, nhằm mục đích dụ tên sát nhân lộ diện. Đáng tiếc tên sát nhân cũng rất không ngoan và nắm rõ tính toán của Jeong Bách. Kẻ xuất hiện là người phụ nữ trẻ thay vì tên sát nhân như dự tính. Tên sát nhân cũng giả dạng ẩn khuất trong đội ngũ cảnh sát rồi. Hắn tung ra quả bom khiến cảnh sát Han bị choáng. Nghi phạm hy sinh thân mình bảo vệ cảnh sát Han, ông ta lao vào giằng co cùng tên sát nhân.
Khi Jeong Bách đến thì bắt gặp tên sát nhân trên đường tẩu thoát, anh đã quyết đoán bắn một phát súng vào vị trí hiểm khiến hắn ta bị thương nghiêm trọng. Trong suốt cuộc đời tội lỗi của chính mình thì đây là lần đầu tiên và cuối cùng tên nghi phạm được một việc có ích cho cảnh sát. Ông ta nguyện hy sinh đánh đổi tính mạng của mình mong sao trả giá một phần nào đó cho những tội nghiệt mình đã gây ra. Jeong Bách đã nã đạn về phía tên sát nhân nhưng do hắn mặc áo chống đạn nên vẫn có thể bỏ trốn. Lần theo vết máu, anh ấy phát hiện hắn đã lẩn trốn xuống một nắp cống. Nghi phạm đã bị tiêu diệt, toàn bộ cảnh sát đều không gánh nổi trách nhiệm cho điều đó. Rồi ngày mai dư luận sẽ lại dấy lên làn sóng tẩy chay, chửi rủa họ. Khi họ hoàn thành tốt nhiệm vụ thì cả đất nước sẽ tung hô khen ngợi, nhưng khi họ thất bại cả ngàn thế lực sẽ quay lưng rửa mặt ngay. Đám công tố viên áo đen bước vào sở cảnh sát như nơi không người, mặc trên người bộ vest bảng bao sang trọng nhưng không che giấu được nhân cách thối nát và bản chất du côn đã ngấm vào máu của bọn chúng. Lão đại của sở cảnh sát cũng không phải dạng vừa. Ông ấy biết đối với lũ vô lại như bọn công tố viên này thì không cần phải chơi trò quân tử, nên đã trực tiếp buông lời đe dọa và làm căng luôn. Cho đến nhà bạn cắn cản thì lên dùng gậy đánh phủ đầu thay vì dành thời gian quý báu của mình để sửa lại. Đám công tố viên chỉ đành cúp đuôi lặng lẽ bỏ đi thay vì thái độ hùng hổ như ban đầu xuất hiện. Tên sát nhân trở về căn phòng của mình tự xử lý vết thương. Jeong Bách đã bị truy nã, anh ấy không còn nơi nào để đi ngoài việc lén trốn tới nhà của cảnh sát Han. Dựa vào di thư của nghi phạm để lại, Jeong Bách và cảnh sát Han đã có suy nghĩ và hướng điều tra mới. Một người tài giỏi về mạnh mẽ như Jeong Bách nhưng trong quá khứ cũng đã từng có thời điểm gục ngã muốn tự sát để chấm dứt cuộc đời của mình. Lúc hoạn nạn mới biết ai là bạn, ông cảnh sát béo và anh cảnh sát trẻ nhiệt tình ship giúp Jeong Bách một ít quần áo và đồ dùng cá nhân. Họ còn chu đáo mua đồ ăn khuya nữa chứ. Bốn người vừa ăn vừa bàn bạc các tình tiết vụ án và thông tin mật vừa thám thính được. Thuở niên thiếu, Jeong Bách có quen một nữ sinh. Anh ấy đã từng đọc qua ký ức của cô ấy. Biệt đội siêu anh hùng xuất phát tới bệnh viện đi thăm trưởng phòng của mình do ông ấy vừa gặp một vụ tai nạn. Khi đang dừng xe chờ đèn đỏ, ông ấy có mở cửa sổ xe cho thoáng khí, vô tình bị một gã mặc áo đen lái mô tô chạm vào tay. Kể từ đó ông ấy như bị thôi miên đi, không biết gì nữa cả. Có điều mọi ký ức về vụ tai nạn đều bị ông ấy quên sạch sẽ như chưa từng xảy ra vậy. Đợi đến khi tỉnh lại đã thấy mình và con trai bị tai nạn lật xe rồi. Ông ấy được một người cứu ra khỏi xe, còn con trai không may mắn như vậy đã bị nổ banh xác cùng chiếc xe rồi. Vì đọc ký ức của trưởng phòng khiến cho đầu óc của Jeong Bách bị đau đớn nhưng anh ấy vẫn cố gắng thực hiện. Vụ việc tai nạn của bố con trưởng phòng cũng do gã cục tẩy gây ra. May mắn ông ấy nhanh trí đã lấy trộm được một chiếc cúc áo của tên hung thủ. Trên cúc áo có họa tiết logo của trạm cứu hỏa. Đồng nghiệp rất lo lắng cho tình trạng sức khỏe của Jeong Bách, anh ấy đã lạm dụng năng lực của mình quá nhiều lần, như vậy chính là đang tự hủy hoại cơ thể của chính mình. Biệt đội siêu anh hùng đã tìm được danh sách những người có chiếc áo kỷ niệm 20 năm thành lập trạm chữa cháy, rất có thể trong số bọn họ có một kẻ chính là tên sát nhân. Vị trí của Jeong Bách đã bị lộ, công tố viên đã lên đường bắt anh ấy. Tên sát nhân cố tình mặc chiếc áo của đội trưởng đội cứu hỏa chính là muốn cảnh báo chủ nhân của chiếc áo sẽ là nạn nhân xấu số tiếp theo. Tên sát nhân cắt đứt dây bình dưỡng khí của đội trưởng đội cứu hỏa, từ từ chứng kiến anh ấy vì ngạt khí mà ngất đi. Đợi khi Jeong Bách xuất hiện và cứu ông ấy ra ngoài thì ông ấy đã nguy kịch rồi. Bất chấp nguy hiểm và đau đớn, Jeong Bách vẫn cố đọc ký ức của đội trưởng đội cứu hỏa. Lão đại của sở cảnh sát trên tay cũng có vết sẹo như trong ký ức của đội trưởng đội cứu hỏa. Jeong Bách do lao lực quá nhiều mà đã ngất xỉu đi, nhiều giờ sau anh ấy vẫn chưa thể tỉnh lại. Bác sĩ dự đoán nếu anh ấy còn tiếp tục quét ký ức thêm nữa thì điều đó sẽ khiến cho anh ấy gặp nguy hiểm. Anh ấy bỏ ngoài tai những lời khuyên ngăn của bác sĩ, khiến cho cô ấy bất lực đành phải nhờ cảnh sát Han khuyên nhủ anh ấy giúp. Việc tiếp tục quét ký ức đồng nghĩa với việc Jeong Bách đang tự sát. 8 năm trước, Jeong Bách khi còn là chàng thiếu niên trẻ nhưng nhờ vào ngoại hình điển trai mà CAC cô ấy luôn vây quanh anh ấy. Số quà của fan girl tặng đủ để anh ấy tặng lại cho đám trẻ trong cô nhi viện. Anh ấy luôn có người bạn bên cạnh đồng hành chia sẻ vui buồn giúp anh không còn cảm thấy cô độc nữa. Cô ấy bước vào cuộc đời anh, còn đưa ra cách huấn luyện giúp anh có thể kiểm soát được khả năng của mình. Chỉ tiếc cô nàng là người ngây thơ luôn làm đứt mạch cảm xúc lãng mạn giữa bọn họ. Một nụ hôn gió trong quá khứ có sức mạnh to lớn đánh thức Jeong Bách khỏi cơn mộng mị. Anh lao vội ra khỏi phòng bệnh tìm tổ trưởng nhưng anh ta đã rời khỏi bệnh viện từ sáng sớm rồi. Kẻ xóa ký ức để lại cái gì đó trong mũi của tổ trưởng. Gã ta đã bắt cóc tổ trưởng Do, đẩy anh ấy trên giường bệnh viện xuống bãi đỗ xe rồi mất dấu. Cảnh sát Han nghi ngờ hắn vẫn chưa rời khỏi mà còn ẩn nấp ở đâu đó trong bệnh viện mà thôi. Jeong Bách nghi ngờ hung thủ muốn tiếp tục khiến tổ trưởng Do bị ngạt thở. Vì trước đó hắn đã từng làm nhưng chưa thành công, nên bây giờ hắn muốn sửa chữa sai lầm gây ra một cái chết hoàn hảo cho anh ấy. Biệt đội siêu anh hùng đã chia nhau ra lục soát khắp những nơi có thể tại bệnh viện, nhưng dấu tích của gã sát nhân và nhân chứng vẫn bật vô âm tín. Mọi người tập trung ở kho đông lạnh, còn một mình cậu cảnh sát trẻ tha thẩn tách đội đi tìm một mình. Trong kho đông lạnh cũng không tìm thấy gì cả. Anh cảnh sát trẻ đi dọc theo lối hành lang vắng người sâu hun hút. Một cơ duyên nào đó đã đưa anh ấy đến được nhà xác của bệnh viện. May mắn nhờ phát hiện kịp thời nên tính mạng tổ trưởng Do mới được cứu sống. Tên sát nhân đã nhét trong lỗ mũi của anh ấy một cuộn giấy ni lông trong suốt nhỏ, trên đấy có ghi thông điệp mà hắn muốn gửi gắm. Tên sát nhân nói hắn đã thay đổi cách thức giết người mới, lần này sẽ giết những người vô tội có quan hệ với kẻ có tội, dùng cách đó để giày vò tâm lý những người có tội để họ cảm nhận được sự đau đớn khi mất đi người thân yêu của mình. Nữ bác sĩ hồi tưởng lại ký ức trong quá khứ cách đây 20 năm trước của mình. Cô ấy đã tiếp nhận một thi thể thanh niên tự vẫn chết, nhưng có vài điểm đáng nghi trên thi thể.
Nhưng vì để cứu đứa con trai của mình, cô đã thỏa hiệp cùng cảnh sát thay đổi nguyên nhân cái chết, khiến cho nạn nhân không được khám nghiệm tử thi, làm sáng tỏ uẩn khúc phía sau cái chết thương tâm đó. Vì cứu con trai mình mà cô ta đánh đổi đạo đức nghề nghiệp và lương tâm con người. Cái giá của sự độc ác đó là đứa con trai tội nghiệp của cô ta vẫn chết dù đã được thay tủy mới. Lão đại sở cảnh sát xuất hiện trong phòng bệnh của nạn nhân, ngay sau đó phòng bệnh vang lên cảnh báo nguy hiểm. Ông ta ra lệnh đuổi cảnh sát Han ra khỏi bệnh viện. Kẻ xóa ký ức ngang nhiên gọi điện đến xỉ vả Jong Bách, gã ta nói những cái chết của nạn nhân gần đây là lỗi của anh ấy gây ra. Gã sát nhân đã nhắc đến đồng cỏ, điều đó cũng là di nguyện trăn trối cuối cùng của nghi phạm trước khi rời xa cõi đời. Thời điểm 7 năm trước, người bạn duy nhất của anh ấy là Cho Won đã mất tích. Khi họ tới nhà của nghị sĩ thì bắt gặp cô phóng viên chính nghĩa. Qua lời của cô ấy biết được bên công tố viên đang nghe lén điện thoại của cảnh sát Han. Cô ấy bất chấp nguy hiểm của bản thân mà chạy tới báo cho bọn họ, đúng là một nghĩa cử cao đẹp mà. Phu nhân của nghị sĩ đã bị bắt cóc. Jong Bách lén trộm một chiếc áo cảnh sát và ngụy trang tiến vào nhà của nghị sĩ một cách dễ dàng. Theo ký ức của nhân chứng thì kẻ bắt cóc có một vết sẹo ở tay. Cảnh sát Han dự đoán kẻ bắt cóc phu nhân nghị sĩ chính là kẻ xóa ký ức. Hắn đang ra tay với vợ của nghị sĩ nhằm trả thù một ai đó đã gây ra việc xấu xa. Hắn muốn chơi kiểu quýt làm nhưng bắt cam chịu tội thay. Khi họ chưa bàn bạc xong thì đám công tố viên lại như lũ chó đánh hơi thấy mùi thơm mà chạy đến rồi. Bọn này thật đáng ghét, cứ như âm hồn bất tán vậy. Nhờ có sự giúp đỡ của nghị sĩ nên một lần nữa Jong Bách lại thoát khỏi sự truy bắt của đám công tố viên một cách ngoạn mục. Thư ký trưởng của nghị sĩ vì từ chối chia sẻ ký ức đã rút dao trong người ra khống chế cô gái. Sau đó khi thuận lợi xuống gara thì hắn thả con tin ra rồi lên xe tẩu thoát. Trên đường đi bị cô phóng viên chính nghĩa lái xe chặn đầu khiến gã hết đường đi, đành phải xuống xe chạy bộ. Sau một hồi đi xe căng hải mỏi chân mất sức, hắn đành vớ tạm chiếc xe của anh shipper nào đó dựng ven đường tiếp tục tẩu thoát. Tiện đây nhắc nhở các anh shipper đỗ xe ven đường nhớ rút chìa khóa nhé, sơ hở là bị nhảy mất ngay, 1 mét vuông có mấy thằng trộm rồi đó. Vợ của nghị sĩ đang điên cuồng cưa xích sắt thì gã sát nhân bước vào. Jong Bách và cảnh sát Han lần theo manh mối đến một bãi đỗ xe. Gã thư ký của nghị sĩ đã để lại cho họ manh mối trên một chiếc xe bus cũ. Họ gần như chết lặng vì người mà manh mối chỉ đến lại chính là sếp lớn của mình. Mặc kệ sự ngăn cản của cảnh sát Han, Jong Bách lao vào nhà ông ấy, cưỡng chế đè vật ông ta ra đất rồi bắt đầu scan ký ức. Trong ký ức của lão ta, anh ấy thấy mình khi còn nhỏ chính là kẻ đã giết hại đám học sinh. Lão đại sở cảnh sát luôn miệng buộc tội Jong Bách. Theo ông ấy thì khi còn nhỏ chính anh ấy là thủ phạm giết chết 7 mạng người. Liệu có trá gì ở đây không? Bởi ranh giới giữa sự thật và giả dối mong manh quá. Đám cảnh sát lao vào muốn bắt lấy Jong Bách nhưng anh ấy đã nhanh chân vùng bỏ chạy được. Cảnh sát Han lựa chọn tin tưởng Jong Bách và nghi ngờ chính sếp của mình. Cô ấy biết mục đích ông ta đổi tội cho Jong Bách chính là muốn che giấu tội lỗi của chính mình mà thôi. Ông ta muốn trừ khử anh ấy trước khi anh ấy nắm thóp được ông ta. Sự tồn tại của Jong Bách chính là cái gai gây mưng mủ đau nhức cho ông ta. 7 năm trước khi người bạn thân duy nhất của mình mất tích, Jong Bách đã điên cuồng chạy khắp nơi phát tờ rơi tìm người. Khi nắm tay một người trên đường qua ký ức của người đó, anh ấy biết được cô bạn thân của đã bị sát hại dã man và vứt xác nơi một gầm cầu hẻo lánh. Năm 2013, khi ra tòa vì để bào chữa cho chính mình, anh quyết định bước ra khỏi nỗi đau mà công bố siêu năng lực của mình với mọi người. Lão đại của sở cảnh sát ra lệnh cho đội ngũ tinh nhuệ hộ tống vợ và con trai của mình đến nơi an toàn. Bên cảnh sát được lệnh của cấp trên nên đã bắt đầu truy nã Jong Bách, đã lùng sục tất cả những nơi anh ấy có thể đến. Mọi người rất nghi ngờ với yêu cầu vô lý khi có lệnh nổ súng nếu Jong Bách phản kháng. Như vậy không phải là muốn lấy mạng của anh ấy sao? Nội bộ sở cảnh sát đã lục đục chia làm hai phe, một bên bảo vệ Jong Bách, một số còn lại thì chống lại anh ấy. Để lẩn trốn sự truy đuổi của cảnh sát, Jong Bách lựa chọn trốn tại gác mái ngôi nhà của người nghi phạm đã chết. Cảnh sát Han đã tìm đến để thẩm vấn anh ấy. Jong Bách cho cảnh sát Han biết gã nghi phạm trước kia chính xác là một nhà ngoại cảm. Khả năng của ông ta được di truyền từ tổ tiên để lại. Ban đầu khi còn nhỏ ông ta không có gì đặc biệt, cho tới khi gặp nguy hiểm thì khả năng đó mới được bộc lộ ra. Ngày hắn trở thành nhà ngoại cảm thì cũng chính là ngày mẹ của hắn qua đời. Trước khi chết hắn ta đã tiên đoán 4 điều. Cũng nhờ vào lời tiên đoán đó mà cảnh sát Han có thể tìm thấy được Jong Bách khi đang trốn lệnh truy nã. Anh ấy đã tìm ra được sự thật về cái chết của cô bạn thân mình. Cô ấy không hề bị sát hại mà là do bị tai nạn xe hơi tông trúng. Do sự lãnh cảm độc ác của người lái xe nên cô ấy không được cứu chữa kịp thời nên mới bị chết oan uổng như vậy. Cảnh sát Han nghi ngờ Jong Bách bị đa nhân cách. Nhân cách xấu xa kia của anh chính là kẻ đã giết chết những nạn nhân xấu số cách đây 20 năm. Nhưng cô ấy vẫn chọn tin tưởng và hợp tác cùng anh ấy để sớm tìm ra kẻ xóa ký ức. Họ sắp xếp các ký ức lại theo trình tự. Có một người đàn ông khác trong diện tình nghi. Để bảo vệ sức khỏe cho Jong Bách, cảnh sát Han đã ngăn cản anh ấy tham gia vì sợ sẽ nguy hiểm cho anh ấy nếu tiếp tục sử dụng khả năng quét ký ức. Nhưng anh ấy vẫn làm ngơ với sức khỏe của chính mình mà muốn dùng toàn bộ sức lực truy đuổi kẻ thù ác. Họ đã tìm ra người luôn ngầm giúp đỡ cho thư ký của nghị sĩ, lại chính là cô gái bị hắn ta kề dao vào cổ bắt làm con tin khi trước. Anh cảnh sát trẻ cảm động đến rơi lệ khi kể về Jong Bách. Anh ấy rất đau lòng vì có những bài báo viết không hay về đàn anh của mình. Từ người phụ nữ họ biết được nơi mà thư ký của nghị sĩ đang bỏ trốn. Hai người nhanh chóng lái xe tới khu nghỉ dưỡng thì phát hiện bên ngoài đã bị cảnh sát tinh nhuệ bao vây. Họ nghĩ rằng đám cảnh sát đã đánh hơi được vị trí của nghi phạm mà không hề biết rằng cảnh sát tập trung tại khu nghỉ dưỡng chỉ là để bảo vệ vợ con của lão đại sở cảnh sát mà thôi.
Thật là trùng hợp hoặc do hữu ý mà vợ con của ông ta lại đang ở cùng chỗ với nghi phạm giết người đang đe dọa mạng sống của họ. Khi cảnh sát Han và sếp của mình vẫn còn tranh cãi thì kẻ xóa ký ức thật sự đã xuất hiện. Hắn ta hạ gục hết cảnh sát bảo vệ bên ngoài và phá hủy hết hệ thống camera giám sát. Hắn rất thông minh khi bơm khí ga phẫu thuật qua ống điều hòa trên trần nhà để gây mê tất cả cảnh sát trên hành lang. Sau khi loại bỏ hết kẻ ngáng chân thì mới đường hoàng bước đến. Khi vào phòng hắn ta nhanh chóng bị khống chế bởi Jeong Beck và cảnh sát Han. Khi Jeong Beck còn đang quét ký ức của hắn thì cảnh anh ấy và cảnh sát Han đều bị lão đại sở cảnh sát xuất hiện từ phía sau chơi xấu bằng súng trích điện. Ông ta muốn kết liễu bọn họ nhưng may mắn đội cứu viện đã tới kịp thời làm gián đoạn quá trình giết người của ông ta. Ông cảnh sát béo nhân lúc đám người áo đen sơ hở liền leo lên xe đưa Jeong Beck và cảnh sát Han bỏ trốn. Jeong Beck tỉnh lại và phát hiện bản thân mình một lần nữa lại bị kẻ xóa ký ức trêu đùa. Anh ấy gọi điện báo cho lão đại của sở cảnh sát nhưng đã chậm một bước. Kẻ xóa ký ức đã dùng thư ký của nghị sĩ làm mồi nhử, sau đó ra tay với con trai của lão đại sở cảnh sát. Kẻ xóa ký ức đã đóng 20 cái đinh lên người nạn nhân, may mắn được cứu chữa kịp thời nên tạm thời qua được nguy kịch. Jeong Beck và cảnh sát Han đã giải được câu đố về thân thế của hung thủ. Vợ của nghị sĩ đã bị tên hung thủ ép buộc chụp một tấm hình tay giơ cao khẩu hiệu. Sau đó hắn gửi tấm hình cho phía báo chí. Nhưng sau cuộc trò chuyện với mẹ vợ của nghị sĩ thì Jeong Beck đã thay đổi suy luận của chính mình. Kẻ xóa ký ức không phải là người mà bọn họ đã nghĩ tới. Anh ấy dự đoán kẻ xóa ký ức đang muốn nhắm tới chị gái cùng cha khác mẹ cùng mình nhằm mục đích trả thù. Tên nghi phạm quá cố khi còn nhỏ là một đứa trẻ đáng thương. Bản thân ông ta được sinh ra bởi kết quả của mối tình ngoài luồng. Từ khi sinh ra đã không biết cha mình là ai, chỉ là một đứa trẻ ngoài giá thú. Ngày ngày cùng người mẹ làm pháp sư của mình sống trong rừng sâu hẻo lánh. Sau cái chết của mẹ khiến ông ta bị ám ảnh phải vào trại tâm thần bị giam cầm sau 15 năm. Đợi khi trốn thoát khỏi bệnh viện, ông ta tìm đến những người được coi là máu mủ cùng cha khác mẹ của mình cầu xin họ buông tha cho mình một đường sống. Nhưng người đàn bà độc ác đó đã thẳng tay chĩa súng về ông ta mà bóp cò. Đó là lý do tại sao cục tẩy lại cố chấp lựa chọn ông ta làm đồng minh của mình. Bởi vì hai người bọn họ đều có chung một kẻ thù là người phụ nữ độc ác mang tên Hwang Piseon. Ngay cả khi được Jeong Beck và cảnh sát Han dự báo về việc kẻ xóa ký ức đang ngắm tới gia đình của mình thì người đàn bà xấu xa đó chỉ nhếch mép cười khẩy mà thôi. Bà ta muốn bảo vệ danh dự của dòng họ và con trai mình thay vì cứu đứa con dâu tội nghiệp và đứa cháu đang dần thành hình trong bụng cô ấy. Bà ý sẵn sàng khiến ai đó phải trả giá nếu dám vấy bẩn tới con trai mình. Lão đại sở cảnh sát điên cuồng cho người truy tìm tung tích và bắt giam Jeong Beck. Thư ký của nghị sĩ vì cái chết năm xưa của anh trai mình mà đau khổ vô cùng. Sau đó là cái chết của người mẹ, khiến cho anh ta trong 20 năm qua sống không bằng chết. Anh ta đã bắt tay với kẻ xóa ký ức nhằm trả thù tất cả những người liên quan tới cái chết của người thân mình. Dưới sự tra tấn ép cung nhưng anh ta vẫn cắn răng không chịu khai ra cục tẩy là ai cả. Thi thoảng còn nói ra vài lời chế giễu đâm chọc vào nỗi đau của người cảnh sát già. Ông cảnh sát béo và cậu cảnh sát trẻ men theo đường hầm tiến vào ngôi nhà có Jeong Beck và cảnh sát Han chờ sẵn. Có thể nói hai người bọn họ là nghệ sĩ hài là cũng là vựa muối làm cho không khí bớt căng thẳng hơn rất nhiều. Mục tiêu mà tên sát nhân ngắm đến toàn là những kẻ xấu xa từng giết người. Nhưng đám rác rưởi đó lại được che đậy bảo vệ bởi gia thế và ô dù phía sau khiến cho pháp luật và công lý không bao giờ chạm tới được, khiến cho kẻ xóa ký ức phải tự ra tay thay trời hành đạo. Khi ngôn từ bất lực thì bạo lực sẽ lên ngôi. Nếu không nói về góc độ pháp luật, tên sát nhân trong mắt gia đình các nạn nhân chết oan trước kia được coi như là ân nhân tốt bụng. Hắn giúp bọn họ trả thù để vong hồn người thân chết oan ức của họ được an nghỉ. Cô phóng viên chính nghĩa bị ép phải từ chức vì dám đứng ra bảo vệ lẽ phải và Jeong Beck. Ở đâu cũng vậy, nếu như chúng ta quá khác biệt và tài giỏi sẽ bị đồng nghiệp cô lập và chèn ép. Họ cười bạn vì bạn quá khác biệt, bạn lại cười họ vì họ quá đại trà giống nhau. Cùng là cảnh đi làm thuê như nhau nhưng không ai chịu cảm thông và giúp đỡ lẫn nhau. Biệt đội siêu anh hùng cố gắng phân tích động cơ gây án của cục tẩy và lý do tại sao gã lại phải chờ đợi tận 20 năm đến bây giờ mới chịu ra tay. Mọi người đều rất lo lắng cho sức khỏe của Jeong Beck. Hung thủ lại tiếp tục gửi vài bức ảnh về tình trạng của phu nhân nghị sĩ cho báo chí. Nghị sĩ đau lòng đến phát điên khi nhìn hình ảnh thê thảm của vợ mình. Còn bà mẹ máu lạnh của ông ta vẫn tỏ ra vô cảm như thường. Người ta nói không sai, đúng là khát máu tanh lòng ai lại rơi nước mắt vì người dưng nước lã cơ chứ. Con dâu đối với bà ta chắc chỉ để sinh đẻ nối dòng mà thôi. Tòa báo vì thỏa thuận với tên sát nhân đã viết những bài báo công kích về phía Jeong Beck. Nghị sĩ và bộ trưởng bộ cảnh sát đấu võ mồm vã cùng nhau, đôi bên không ngừng đổ lỗi cho nhau. Bà mẹ máu lạnh của nghị sĩ đã đưa ra tối hậu thư cho bộ trưởng cảnh sát muốn ông ta trừ khử Jeong Beck. Bà ta không cho phép ai đe dọa đến tương lai của con trai mình. Sự sống của con dâu có hay không đều không quan trọng. Lão đại sở cảnh sát đã giao việc xử lý Jeong Beck cho đồng bọn của mình. Ông ta lừa chính đồng bọn của mình vì không muốn bàn tay của mình bị dính chút máu tươi. Trong mắt ông ta, tên đồng bọn chỉ là tay sai người giúp ông ta ra mặt xử lý chướng ngại mà thôi. Nữ phóng viên chính nghĩa bị cấp trên của mình và đồng nghiệp gạt ra khỏi những chiến dịch quan trọng. Họ sắp xếp cho cô ấy ở nhà kho chờ đợi lệnh. Nghị sĩ và mẹ của mình lên kịch bản để diễn trước truyền thông. Bà ta quyết định hy sinh con dâu của mình để lót đường cho con đường thăng tiến của con trai mình. Nếu như ngài nghị sĩ này không làm nghị sĩ và tranh cử tổng thống thì chắc ông ta có thể sẽ thành sao hạng A vì khả năng diễn xuất siêu phàm của chính mình. Nói dối hay như nuốt đĩa không hề chớp mắt luôn đó. Khi ông ta còn đang quỳ khóc thể hiện tình yêu và mong muốn cho vợ con của mình thì đã bị Jeong Beck cắt ngang, mặc cho đau đớn dày vò anh ấy vẫn cố gắng quét ký ức của nghị sĩ.
Nhờ đó anh biết được những tội ác mà nghị sĩ và đám bạn của mình đã làm trong quá khứ. Nữ phóng viên chính nghĩa đã có mặt kịp thời dìu Jeong Bách bỏ trốn khỏi sự vây bắt của cảnh sát và đám nhà báo hóng tin. Qua việc quét ký ức, Jeong Bách biết được hôm xảy ra án mạng còn có một nạn nhân nữ khác bị lạm dụng tình dục đến chết và cô ấy chính là con gái của sở trưởng sở phòng cháy chữa cháy. Khi Jeong Bách đang tiến ra xe hơi thì một người áo đen lái xe lao tới muốn đâm chết anh. May mắn ông cảnh sát béo đã dùng thân mình đẩy anh ấy ra khỏi vòng nguy hiểm. Ông cảnh sát béo vì cứu Jeong Bách mà bị xe hơi của tên áo đen tông trúng bắn ra xa vài mét. Cả thân thể rơi mạnh xuống nền bê tông vang lên những tiếng lạnh lẽo. Ông ấy được chuyển vào bệnh viện trong tình trạng vô cùng nguy kịch. Nghe tiếng khóc xé lòng của người thân mà ai nấy đều muốn rơi lệ theo. Jeong Bách vì quá lạm dụng năng lực lên bị ngất đi, đến tận đêm khuya anh ấy mới có thể tỉnh dậy được. Sau khi biết tình hình sức khỏe của ông ấy thì anh càng thêm tự trách, anh tự nhốt mình trong phòng tự vấn bản thân. Bộ trưởng Bộ Cảnh sát và công tố viên O được mẹ của nghị sĩ triệu tập đến nhà gặp mặt. Bộ trưởng cảnh sát là khách quen ở đây rồi nên ông ta vô tư ngồi vào ghế. Còn công tố viên O cầu kỳ chào hỏi nhưng không được đáp lời, khiến anh ta chỉ biết quê sệ mặt mà ngồi vào ghế đối diện trong im lặng. Ba người xấu xa bọn chúng bàn bạc về viễn sẽ trừ khử Jeong Bách và cục tẩy. Cảnh sát và công tế viên đưa ra hợp định sẽ bắn chết Jeong Bách trong im lặng mà không khởi tố để tránh gây xôn xao dư luận. Bọn chúng e dè sức ảnh hưởng của Jeong Bách và fan của anh ấy. Mỗi người bọn họ nhổ một bãi nước bọt cũng đủ khiến ba người bọn chúng chết đuối rồi. Thời thanh xuân năm ấy, Jeong Bách đã có một tình bạn rất đẹp khiến cho anh ấy mỗi khi nhớ lại đều bồi hồi xúc động. Đó cũng là thời gian hạnh phúc nhất của anh ấy, một chút ngọt ngào trong vị đắng đời anh. Người bí ẩn áo đen đã lộ diện, ông ấy chính là sở trưởng sở phòng cháy chữa cháy. Ông ta làm mọi việc như bây giờ chỉ là muốn trả thù cho đứa con gái đáng thương của mình mà thôi. Ông ta hồi tưởng lại quá khứ kinh hoàng của mình rồi chậm chậm kể cho vợ của nghị sĩ nghe. Khi ông ta phát hiện ra thi thể của con gái mình đã sợ hãi như thế nào. Cô bé không phải chết do tự sát như mọi người nói, mà bị làm nhục tập thể bởi chính đám bạn học của mình. Một cậu học sinh xuất hiện muốn giải cứu cô bé nhưng cũng bị chúng giết chết. Hai đứa trẻ đáng thương đều bị lũ quỷ đó làm hại một cách dã man, mà chủ mưu của mọi chuyện chính là gã nghị sĩ gây ra. Tiếp tay cho bọn chúng còn có hai gã cảnh sát biến chất. Cô gái tội nghiệp sau vụ hãm hiếp vẫn chưa chết nhưng tâm hồn đã bị chết lụi kể từ khi bị vấy bẩn rồi. Cảnh sát Han khuyên nhủ Jeong Bách trong khoảnh khắc quan trọng cam go này không phải là lúc để anh ấy suy sụp và tự trách. Sau khi trao chiếc USB có chứa video tự thuật của mình cho nữ phóng viên chính nghĩa thì anh ấy cùng cảnh sát Han đã lên đường tiếp tục truy lùng tên hung thủ. Nữ phóng viên muốn đăng video của Jeong Bách lên mục tin hot để giải oan cho anh ấy nhưng lãnh đạo tòa báo không đồng ý. Bên cảnh sát đã bao vây khu vực căn nhà tại ngoại ô. Số lượng lính chuyên nghiệp được trang bị vũ trang tiên tiến chia làm hai hướng bao vây quanh ngôi nhà. Xung quanh còn rất nhiều cảnh sát mật mặc thường phục giả vờ câu cá theo dõi tình hình. Jeong Bách và cảnh sát Han cũng đỗ xe ở một khoảng cách xa âm thầm theo dõi. Lão đại của sở cảnh sát ra lệnh cho lính đặc công của mình khi nhìn thấy hung thủ liền được phép nổ súng giết luôn. Đúng như cảnh sát Han phỏng đoán, tên sát nhân rất thông minh, không thể để lộ vị trí của mình đơn giản như vậy. Cảnh sát bị lừa đến vùng ngoại ô PHIC kích cả buổi trời mà không thu hoạch được gì cả. Cảnh sát Han nghi ngờ một nơi khác lên hai người bọn họ lái xe rời đi ngay. Khi bọn họ tới nơi thì kẻ xóa ký ức đã chờ đợi sẵn rồi. Phu nhân nghị sĩ bị ông ta nhốt trong một chiếc vali đen. Những lời mà kẻ xóa ký ức nói ra đều đúng giữa một xã hội tha hóa như bây giờ bị đám cảnh sát tha hóa và lũ công tố viên. Nghị sĩ biến chất nắm quyền thì những người chính nghĩa như bọn họ sẽ dễ bị tẩy chay xóa sổ mà thôi. Nhưng vì sự trả thù khiến ông ta trở lên mù quáng. Bàn tay chính nghĩa đã nhuốm máu của người vô tội rồi, điều đó khiến ông ta trở lên xấu xa. Jeong Bách dễ dàng phát hiện ra mánh khóe điệu hổ ly sơn của ông ấy, cũng biết được ông ta không phải là kẻ xóa ký ức chân chính. Phu nhân của nghị sĩ vẫn bị nhốt trong căn nhà thay vì nằm trong vali như ông ta nói. Anh ấy bất chấp đau đớn và tình trạng sức khỏe của mình mà vừa tranh thủ vật lộn đánh nhau cùng ông ta vừa quét ký ức. Tên cảnh sát biến chất xuất hiện và ra tay kết liễu sở trưởng sở phòng cháy chữa cháy bằng một viên đạn. Hắn ta cũng bắn vào tay của Jeong Bách khiến cho anh ấy quá đau đớn mà nằm rạp trên đất. Khi hắn ta muốn ra tay đưa anh ấy đi chầu các cụ thì nhóm 4 người cảnh sát trong đội của cảnh sát Han xuất hiện kịp thời ngăn cản. Jeong Bách và người được cho là kẻ xóa ký ức đều được đưa vào bệnh viện trong tình trạng bị thương. Jeong Bách thì bị thương ở tay và ngất đi do sử dụng năng lực quá mức. Còn người đàn ông áo đen thì thê thảm hơn khi bị trúng đạn và ngã từ trên lầu cao xuống đất. Mọi thông tin đều được chim lợn báo cho lão sở trưởng sở cảnh sát. Video tự thuật của Jeong Bách được đăng lên thời sự nhờ sự giúp đỡ của cô phóng viên chính nghĩa và chàng cảnh sát trẻ. Video được đăng lên kéo theo nhiều quan chức cấp cao bị chỉ đích danh với nhiều tội lỗi trong quá khứ. Video được đăng lên cũng kéo theo đó là sự nguy hiểm cho bản thân cô phóng viên. Nhưng vì chính nghĩa cô ấy không ngại hy sinh bản thân mình để đưa sự thật ra ngoài ánh sáng. Đám sói bắt đầu cắn nhau bởi bản chất trong mỗi con người bọn chúng đều là thú tính và sự độc ác. Chỉ cần ảnh hưởng đến quyền lợi của riêng mình chúng sẵn sàng dẹp bỏ chướng ngại vật. Khi bom tấn dư luận xảy ra thì Jeong Bách cũng tỉnh dậy trong bệnh viện sau thời gian dài hôn mê. Tâm thế của anh ấy rất lạc quan đón nhận những giông tố đang ùn ùn kéo tới. Khi anh quay lại phòng bệnh thì thấy đám cảnh sát bảo vệ bên ngoài đều bị ai đó đánh ngất. Kẻ xóa ký ức để lại một tờ thông điệp hẹn anh ấy tới một nơi gặp gỡ nếu muốn biết toàn bộ sự thật. Đợi đến khi anh tới nơi đối mặt cùng kẻ xóa ký ức được nhìn thấy khuôn mặt và thân phận của cô ấy và nghe cô ấy gọi mình là em trai thì chỉ có thể chết sững người vì bất ngờ mà thôi. Phía cảnh sát đã biết Jeong Bách mất tích, họ bắt đầu ráo riết lần theo định vị trên điện thoại của anh ấy.
Kẻ xóa ký ức chính là chị Seo Jisoo. Địa điểm mà cô ấy hẹn gặp Jong Baek chính là nơi mà khi còn nhỏ anh ấy thích chơi đùa nhất. Từ miệng của cô ấy biết được Jong Baek chính là em trai cô Seong Joo Ho. Vì để bảo vệ em trai mình, cô ấy đã xóa hết ký ức không mấy vui vẻ trong quá khứ của anh đi. Thời gian qua cô vẫn luôn âm thầm xuất hiện bên cạnh anh ấy với thân phận y tá chăm sóc sức khỏe. Đó là lý do tại sao cô ấy lại quan tâm và lo lắng cho anh ấy như vậy. Có lẽ là do sợi dây tình thân máu mủ gắn kết đi. Bây giờ cô ấy nghĩ đã đến lúc em trai mình trưởng thành có quyền biết sự thật rồi. Qua cái nắm tay cô ấy đưa Jong Baek trở lại mình ký ức bị lãng quên. Gia đình ba người bọn họ đã từng rất hạnh phúc. Cô ấy sinh ra cùng thời, cùng trang lứa với hai người học sinh đáng thương bị hãm hại kia. Tận mắt chứng kiến cái chết của bạn mình mà bất lực không thể giúp đỡ gì cả. Nhìn tấm di ảnh cô bạn thân cười trong sáng, nụ cười ấy như nhát dao cắm sâu vào lồng ngực của cô ấy gây nhức nhối. Khi đang thẫn thờ bước ra khỏi nhà tang lễ, cô vô tình va phải tên cảnh sát biến chất vô tình quét được ký ức của gã, cũng phát hiện ra cái chết của bạn mình rất mờ ám. Từ đó cô ấy bắt đầu dùng năng lực của mình, lợi dụng tên nghi phạm họ Jun làm tay sai vặt. Cô ấy bắt đầu quá trình trả thù điên cuồng của mình. Cũng chính vì vậy cô ấy vô tình kéo theo gia đình mình vào vòng xoáy nguy hiểm. Cuốn băng ghi âm tuyệt mệnh của người bạn học cô ấy vừa nhận được vô tình đã giết chết người mẹ thân yêu của cô. Tên sát nhân đã cầm búa đưa mẹ tới gặp bố của cô ấy trước sự chứng kiến của người em trai bé bỏng. Người mẹ trong những giây phút cuối đời đã cố dùng chút sức mọn của mình níu chân tên sát nhân lại, tạo cơ hội cho đứa con trai bỏ trốn. Khi đó Seo Jisoo còn bận trả thù đám bạn học đê tiện mà không hay biết gì tới việc người thân của mình đang gặp nguy hiểm. Cả hai chị em họ đều có năng lực đọc và xóa ký ức của mọi người. Đối với người khác thì họ coi việc có được năng lực là may mắn, nhưng người có được năng lực như bọn họ rồi mới biết đó là một sự thiệt thòi, bất hạnh to lớn đến nhường nào. Vì năng lực đó họ bị người đời xa lánh và kỳ thị, cũng không thể đem năng lực của mình công khai đi bảo vệ chính nghĩa. Cô ấy đã bắt được tên hung thủ giết mẹ mình năm xưa và đưa súng nhường cho em trai mình quyền trả thù. Nhưng Jong Baek lại do dự, anh ấy đấu tranh tư tưởng, anh ấy cảm nhận chị mình đã bị biến chất thành một tên quái vật mất rồi. Bị chính người em trai mà mình yêu thương nhất nói là quái vật khiến cô ấy tổn thương sâu sắc. Để phát tiết sự tức giận của mình, cô đã giương súng bóp cò kết liễu kẻ thì giết mẹ mình năm xưa. Chứng kiến chị mình sa ngã đến như vậy, Jong Baek đau đớn vô cùng, nước mắt tuôn như mưa, vừa để khóc cho số phận của mình vừa để cho số phận của chị mình. Vì trả thù mà người chị đã bị hắc hóa, quên dần đi những châm ngôn sống của mình khi xưa vẫn nói. Cuộc sống xô đẩy ép buộc hai chị em ruột thịt trở thành hai người hai chiến tuyến. Seo Jisoo muốn dùng chính cái chết của mình để cảnh tỉnh và tôi luyện em trai mình thành người mạnh mẽ. Qua lời của người phụ nữ mặc áo dạ măng tô, Jong Baek biết được chị gái mình lâu nay luôn chịu sự kìm kẹp của tổ chức NIS. Anh còn biết thêm mỗi lần chị gái mình sử dụng năng lực thì tình trạng sức khỏe sẽ càng yếu thêm. Họ coi cô ấy như tài sản quốc gia hoặc thú vật trong sách đỏ cần bảo vệ vậy, khiến cô ấy mất sự tự do quyền con người. Con trai của sở trưởng sở công an đã tỉnh lại sau thời gian dài hôn mê sâu. Cậu ta vô tình thấy được bản tin thời sự nói về những việc xấu mà bố mình gây ra. Cảnh sát Han đã mở họp báo phanh phui về vụ án oan của hai học sinh trước kia ra ánh sáng công lý. Ông cảnh sát béo sau một thời gian dài đi dạo cửa môn quan do ăn nhiều quá khiến mờ phủ không nuôi nổi lên đã trả về nơi sản xuất. Ông ấy tỉnh lại trong niềm vui sướng của anh cảnh sát trẻ. Cũng giống như Jong Baek, câu đầu tiên mà ông ấy hỏi khi tỉnh lại chính là hỏi Jong Baek đâu. Như vậy có thể thấy tình cảnh của họ dành cho nhau rất tốt. Đôi khi những người không cùng chung máu mủ huyết thống nhưng lại yêu thương nhau vô điều kiện. Seo Jisoo tỉnh lại trên giường bệnh mới tình trạng yếu ớt. Hai chị em họ đã có cuộc trò chuyện tình cảm sau thời gian dài xa cách. Có lẽ khi tới gần ranh giới của cái chết, con người ta mới nhận ra phải trân trọng người thân bên cạnh mình hơn. Việc cô ấy làm cũng chỉ để trả giá cho sai lầm trong quá khứ mà thôi. 20 năm qua đi rồi nhưng chưa khi nào cô ấy thôi ân hận vì tại mình mà dẫn đến cái chết của người mẹ, đẩy em trai mình đến với cảnh mồ côi không nơi nương tựa. Sau bao nhiêu chuyện xảy ra, cô ấy đúc kết được một điều ký ức không có giá trị gì cả. Trên pháp luật, ký ức của một người không đủ sức đưa một người khác ra ngoài vòng móng ngựa chịu tội được. Cô ấy dùng chút sức lực cuối cùng của mình để tặng cho em trai ký ức mình có được. Đáp lại, Jong Baek cũng giúp chị mình xóa hết những ký ức về quá khứ đau khổ mà cô đã trải qua. Cảnh sát Han tới gặp thứ trưởng Lee thay vì xin lệnh bắt. Đó cũng là sự tôn trọng cuối cùng mà cô có thể dành cho ông ấy. Khi cô tới nơi thấy ông ta và vợ đang phụ giúp đứa con tập đi lại sau thời gian hôn mê sâu nằm bệt trên giường. Hai người trò chuyện xã giao một lúc lâu. Cảnh sát Han thông báo và nhắc khéo rằng tay chim lợn đắc lực của ông ta đã tự thú rồi. Cô ấy muốn nhờ ông ta đưa ra chút bằng chứng buộc tội mẹ con nhà hoang để giữ chút mặt mũi cho sở cảnh sát. Có lẽ đây là việc gây công đức mà một kẻ sắp chết như ông ấy nên làm. Cuộc trò chuyện của họ kết thúc trong chóng vánh. Cảnh sát Han cũng không thu hoạch được gì nhiều. Khi cô ấy rời đi thì đích thân cán bộ cấp cao khác của sở cảnh sát trực tiếp tới đưa lệnh bắt giữ và giãn thứ trưởng về đồn. Jong Baek trở lại căn nhà cũ của chị em họ thì như được tận mắt chứng kiến thấy cảnh chị mình đang khóc tức tưởi vì xem lại đoạn video do gã nghị sĩ quay lại khi ra tay sát hại bạn thân của cô. Cảnh sát Han lao vào văn phòng của nghị sĩ, yêu cầu bắt giữ mẹ của hắn ta. Cô ấy đã có chuẩn bị lệnh bắt giữ mà đến nên mụ già họ Hoang đành phải chấp nhận đi theo. Nhưng mụ ta vẫn không bỏ được thói ngạo mạn không coi ai ra gì của chính mình. Khi bọn chúng còn đang cuống cuồng cố liên lạc tìm sự giúp đỡ của thư trưởng bộ cảnh sát thì ông ấy đã sớm bị bế vết đồn lâu rồi. Phải đợi đến khi về đồn thì hai bên mới gặp nhau, ánh mắt chạm nhau vẫn không quên đấu võ mồm khách sáo cùng nhau cho rôm rả.
Thứ trưởng cảnh sát là người thông minh, ông ấy đã cẩn thận chuẩn bị quà gặp mặt cho quý bà Hoang cao quý. Ai ngờ khi nhận quà bà ta không hề vui vẻ cảm ơn mà còn giở mặt. Thôi thì hai ông bà cứ làm cái độ với nhau đi, thì xem ai sẽ ở trong khám thời gian lâu hơn nào. Cảnh sát Han xuất hiện thông báo một tin vui cho họ, hai người sẽ không phải ở trong này lâu, cuộc thẩm vấn sẽ nhanh chóng kết thúc vì mọi bằng chứng đều đã có đầy đủ. Cô ấy tự tin thông báo thêm quý bà Hoang sẽ nhanh chóng được nhập kho và được mang trên tay cặp vòng trang sức số 8 độc đáo và mới lạ. Gã nghị sĩ nhất gan muốn từ bỏ mẹ mình mà lên đường bỏ trốn thì bị Jeong Bách ngăn lại. Hắn ta vẫn còn già miệng muốn cãi cùn nhưng bị Jeong Bách đưa ra video chứng cứ và cho cứng họng luôn. Bài học rút ra từ gã nghị sĩ này đó là khi làm việc xấu đừng quay video lại nhé. Đã thế còn nói rõ họ tên của mình như sợ cảnh sát không biết vậy. Vậy là nhờ sự ngu dốt của bản thân, gã nghị sĩ nhanh chóng bị bế sộc vào khám đoàn tụ với bà mẹ già của hắn. Từ gã công tố viên Ô và tên luật sư xấu xa đều lần lượt bị bế về đồn cùng nhau. Cuối cùng thì công lý cũng được thực thi. Jeong Bách đã có thời gian rảnh mà vào thăm ông cảnh sát già rồi. Anh ấy lại giở cái trò mít ướt của mình ra. Cảnh sát Han cũng biết đơn từ chức ngay sau đó. Cô ấy quyết định theo nghiệp luật sư như mơ ước của chính mình. Jeong Bách âm thầm tới bệnh viện trả lại ký ức cho người đàn ông trong nhà kính. Tất cả những người xấu đều bị đưa ra vành móng ngựa với mức án xứng đáng. Tên nghị sĩ khi ngồi trong tù thì sợ hãi đến mức gọi mẹ như một đứa trẻ. Cuối cùng không chịu được sự giày vò mà tự sát. Mụ già Hoang sau cái chết của con mình thì suy sụp đến phát điên. Han Sun-mi đã mở một văn phòng luật của riêng mình, mọi người đều ghé tới chúc mừng. Chàng cảnh sát trẻ cũng nhân cơ hội đó mà tỏ tình cùng cô phóng viên chính nghĩa. Jeong Bách sau này thường xuyên dùng năng lực của mình để giúp cảnh sát phá án. Dẫu vậy anh ấy vẫn nóng tính như kem, thường xuyên ra tay đánh các nghi phạm. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.